Chào mừng các bạn đến với Nhím Review, chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Tiếng nhạc du dương của bản giao hưởng số 5 của Beethoven vang vọng khắp đại sảnh tiệc thượng lưu, nơi hàng trăm thân khách quý đang trò chuyện rôm rả, ly sâm panh lấp lánh phản chiếu ánh đèn pha lê rực rỡ. Bầu không khí xa hoa, lộng lẫy tưởng chừng như không có bất cứ gợn sóng nào có thể phá vỡ. Thế nhưng, tại một góc khuất của bữa tiệc, một cảnh tượng bất ngờ lại đang diễn ra, thu hút mọi ánh nhìn đầy tò mò và hoảng sợ. Diệp Linh Nhi, với chiếc váy dạ hội màu ngọc bích thanh tao, đứng lặng như tờ, ánh mắt cô gái mở to ngỡ ngàng khi bàn tay lạnh lẽo, mạnh mẽ của Thương Thiên Dực, vị tổng tài quyền lực nhất nhì đế đô, siết chặt lấy cổ họng cô. Hơi thở cô nghẹn lại, lồng ngực phập phồng kịch liệt, cố gắng hít lấy từng ngụm khí mỏng manh. Khuôn mặt anh tuấn của anh giờ đây bị bao phủ bởi một lớp băng giá đáng sợ, đôi mắt đen sâu thẳm hằn lên sự thù hận tột độ, như thể cô là kẻ thù không đội trời chung đã gây ra tội ác tày trời cho anh. Cô dám bước vào địa bàn của tôi. Giọng nói của Thương Thiên Dực trầm thấp, lạnh lẽo đến thấu xương, vang vọng trong không gian tĩnh lặng một cách đáng sợ, át hẳn tiếng nhạc nền êm ái. Từng lời anh thốt ra đều mang theo sự căm phẫn tột cùng, khiến người nghe không khỏi rùng mình. 7 kiếp rồi, cuối cùng ta cũng tìm thấy ngươi, anh nghiến răng. Câu nói đầy bí ẩn đó khiến Diệp Linh Nhi hoàn toàn choáng váng. Cô gái yếu ớt không hiểu tại sao vị tổng tài huyền thoại, người mà cô chỉ vừa mới gặp gỡ trong chốc lát, lại nhìn mình với ánh mắt hận thù tột độ như vậy. Cô không nhớ đã từng gặp anh, hay có bất kỳ mối liên hệ nào với anh trong quá khứ. Toàn bộ ký ức của cô về thời thơ ấu đều là một khoảng trống mơ hồ, như thể một phần quan trọng trong cuộc đời cô đã bị ai đó cố tình xóa bỏ. Anh nói gì vậy? Tôi không hiểu. Diệp Linh Nhi cố gắng thốt ra từng lời yếu ớt, nhưng cổ họng bị siết chặt khiến cô gần như không thể thở được. Cô giãy giụa, cố gắng thoát khỏi gọng kìm tử thần của anh, nhưng vô ích. Sức lực của một cô gái mảnh mai không thể nào sánh được với một người đàn ông cường tráng như Thương Thiên Dực. Ánh mắt anh không hề dao động, vẫn cứ đăm đăm nhìn cô như một kẻ thù không đội trời chung. Không hiểu, ngươi không hiểu. Ngươi nghĩ ta sẽ tin những lời ngụy biện đó sao? Anh cười khẩy, một nụ cười đầy châm biếm và khinh bỉ. Chính ngươi đã hủy hoại tất cả. Chính ngươi đã khiến gia tộc Thương phải chịu cảnh diệt vong. Nợ máu này, ta sẽ bắt ngươi phải trả. Lời buộc tội oan nghiệt đổ ập xuống Diệp Linh Nhi như một tảng đá lớn. Trái tim cô đau nhói, không chỉ vì thiếu oxy, mà còn vì nỗi oan ức tột cùng. Cô muốn phản bác, muốn hét lên rằng cô vô tội, nhưng hơi thở đã dần cạn kiệt, tầm nhìn bắt đầu trở nên mờ ảo. Cơ thể cô mềm nhũn dần, đôi chân không còn sức lực để đứng vững. Trong khoảnh khắc cuối cùng, trước khi ý thức hoàn toàn rời bỏ, cô cảm nhận được bàn tay của anh buông lỏng dần, rồi cơ thể cô đổ sụp xuống vòng tay anh. Mùi hương bạc hà lạnh lẽo từ cơ thể anh xộc vào mũi, và một cảm giác kỳ lạ, vừa xa lạ vừa thân quen, lướt qua tâm trí cô. Thương Thiên Dực cảm nhận được cơ thể mềm mại của Diệp Linh Nhi đổ gục vào lòng mình. Anh định buông cô ra, để cô ngã xuống sàn đá lạnh lẽo, nhưng một lực vô hình nào đó đã giữ tay anh lại. Anh nhìn xuống khuôn mặt xanh xao của cô, đôi môi anh đào khẽ hé mở, hàng mi cong dài giờ đây khép lại, che đi đôi mắt trong veo. Làn da trắng nõn nà nổi bật trên nền tóc đen như mun. Trong ánh sáng mờ ảo của bữa tiệc, khi cô bất tỉnh, bàn tay anh vô thức đỡ lấy cô, và bất ngờ, ánh mắt anh chạm phải một vết sẹo nhỏ ẩn sau ống tay áo của chiếc váy ngọc bích. Vết sẹo ấy không phải là một vết thương thông thường, mà là một hình xăm hay một dấu ấn bẩm sinh, có hình dáng của một bông hoa mẫu đơn tinh xảo, màu sắc nhạt nhòa, nhưng vẫn đủ để nhận ra. Trái tim lạnh giá của Thương Thiên Dực bỗng nhiên nhói lên một nhịp. Hình ảnh bông hoa mẫu đơn đó, nó giống hệt như vết sẹo trên cổ tay của người con gái năm xưa, đã che chở cho anh trong kiếp làm tướng quân, người đã hy sinh thân mình để bảo vệ anh khỏi lưỡi kiếm của kẻ thù. Hình ảnh một thiếu nữ với mái tóc đen dài, đôi mắt kiên định và nụ cười ấm áp hiện lên trong tâm trí anh, giống như một tia sét đánh ngang qua màn đêm tối tăm của ký ức.
Hàng ngàn câu hỏi cùng lúc ập đến trong đầu anh. Đây có phải là sự trùng hợp hay là định mệnh? Cô gái yếu ớt đang nằm trong vòng tay anh, người mà anh hận thù sâu sắc đến tận xương tủy, lại mang cùng một dấu ấn bí ẩn với ân nhân kiếp trước của mình. Thương Thiên Dực không thể tin vào những gì mình đang thấy. Nỗi hận thù đã ăn sâu vào máu thịt anh suốt 7 kiếp luân hồi. Nỗi ám ảnh về sự phản bội đã khiến trái tim anh trở nên chai sạn và lạnh lẽo. Anh luôn tin rằng Diệp Linh Nhi, hoặc kiếp trước của cô, chính là kẻ đã hủy hoại gia tộc Thương, khiến anh phải chịu đựng cảnh mất mát đau khổ. Anh đã dành cả đời này, và cả những kiếp trước, để tìm kiếm và trả thù kẻ đã gây ra tội ác đó. Thế nhưng, vết sẹo hình hoa mẫu đơn này lại gợi lên một hình ảnh hoàn toàn khác, hình ảnh của một người con gái dũng cảm, kiên cường, sẵn sàng hy sinh tất cả vì anh. Không thể nào là ngươi, anh lẩm bẩm, giọng nói run rẩy hiếm thấy. Khuôn mặt lạnh lùng của anh lộ rõ vẻ bàng hoàng và phức tạp. Anh cúi xuống, ánh mắt dò xét từng đường nét trên khuôn mặt Diệp Linh Nhi, như thể muốn tìm kiếm một lời giải đáp cho những mâu thuẫn đang dằn vặt tâm trí anh. Sự mềm mại của làn da cô, mùi hương thoang thoảng của hoa nhài từ mái tóc cô, tất cả đều gợi lên một cảm giác vừa xa lạ vừa quen thuộc đến kỳ lạ. Anh nâng cổ tay cô lên, miết nhẹ ngón cái lên vết sẹo hoa mẫu đơn. Nỗi đau khổ, sự giằng xé nội tâm hiện rõ trong đôi mắt anh. Nếu cô là ân nhân của anh, thì tại sao anh lại phải chịu đựng nỗi đau khổ này suốt nhiều kiếp? Nếu cô là ân nhân của anh, thì tại sao anh lại có những ký ức kinh hoàng về sự phản bội? Tiếng xì xào bắt đầu vang lên trong bữa tiệc. Mọi người đều đang nhìn chằm chằm vào Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi, không thể hiểu nổi chuyện gì đang xảy ra. Anh là một người đàn ông bí ẩn, quyền lực, ít khi xuất hiện trước công chúng, và càng hiếm khi để lộ bất kỳ cảm xúc nào. Việc anh siết cổ một cô gái yếu đuối giữa chốn đông người đã là một sự kiện chấn động, nhưng việc anh lại giữ cô gái bất tỉnh trong vòng tay mình, với vẻ mặt đầy phức tạp, lại càng khiến mọi người thêm phần tò mò. Người quản gia già của Thương gia, Lão Hồ, người đã phục vụ gia tộc Thương qua nhiều thế hệ, từ từ bước đến gần. Ánh mắt ông đầy vẻ lo lắng và phức tạp khi nhìn Thương Thiên Dực, rồi lại liếc nhìn Diệp Linh Nhi đang bất tỉnh. Ông đã chứng kiến biết bao thăng trầm của gia tộc, đã thấu hiểu nỗi đau và sự ám ảnh của Thương Thiên Dực. Lão Hồ đã chờ đợi rất lâu, chờ đợi ngày này đến, ngày mà sự thật được hé lộ, ngày mà bánh xe định mệnh lại một lần nữa xoay chuyển. Ông biết rằng đây chính là khoảnh khắc quan trọng, một bước ngoặt trong cuộc đời của Thương Thiên Dực, và cũng là một bước ngoặt cho số phận của cả hai người họ. Thương Thiên Dực như sực tỉnh khỏi dòng suy nghĩ. Anh ngẩng đầu lên, ánh mắt lạnh lẽo lại một lần nữa bao trùm, giấu đi những cảm xúc phức tạp vừa thoáng qua. Anh ôm lấy Diệp Linh Nhi vào lòng, sải bước ra khỏi bữa tiệc, bỏ lại phía sau những ánh mắt tò mò và những lời bàn tán xì xào. Không ai dám ngăn cản anh, bởi vì khí chất và sự uy quyền của Thương Thiên Dực là không thể nghi ngờ. Mọi người chỉ có thể đứng đó, nhìn theo bóng lưng anh khuất dần, và tự hỏi tại sao tổng tài độc ác lại nhẫn tâm với cô gái yếu đuối. Vết sẹo bí ẩn kia mang ý nghĩa gì? Điều gì sẽ xảy ra tiếp theo với cô gái tội nghiệp đó? Câu chuyện về tổng tài lạnh lùng và cô gái bí ẩn đã trở thành chủ đề nóng hổi nhất trong giới thượng lưu đêm đó, gieo vào lòng người những hạt giống tò mò và suy đoán. Và đó cũng là khởi đầu cho một câu chuyện tình yêu đầy bi kịch, hận thù và những bí ẩn xuyên suốt 7 kiếp luân hồi. Thương Thiên Dực vẫn ôm chặt Diệp Linh Nhi, bước vào chiếc xe sang trọng đang chờ sẵn. Cánh cửa xe đóng lại, ngăn cách họ với thế giới bên ngoài. Trong không gian chật hẹp của chiếc xe, anh nhìn cô gái đang bất tỉnh trong vòng tay mình. Mùi hương hoa nhài nhẹ nhàng vẫn phảng phất, vương vấn nơi đầu mũi. Anh đưa tay chạm nhẹ lên gò má cô, cảm nhận hơi ấm từ làn da mềm mại. Một cảm giác kỳ lạ len lỏi trong lòng anh, vừa là sự căm phẫn mãnh liệt, vừa là một chút bối rối, một chút hoài nghi. Ngươi, rốt cuộc ngươi là ai? Anh thì thầm, giọng nói trầm khàn. Chiếc xe lăn bánh, lao đi trong màn đêm, mang theo hai con người với những bí mật và định mệnh đan xen,
hướng về một tương lai đầy sóng gió và những cuộc đối đầu không thể tránh khỏi. Câu chuyện về hận thù và tình yêu, về sự thật và sự lừa dối, về quá khứ và hiện tại, tất cả mới chỉ vừa bắt đầu. Thương Thiên Dực không biết rằng, quyết định mang Diệp Linh Nhi đi đêm nay chính là bước ngoặt lớn nhất trong cuộc đời anh, mở ra cánh cửa đến với sự thật nghiệt ngã đã bị chôn vùi suốt nhiều thế kỷ. Sáng hôm sau, Diệp Linh Nhi tỉnh dậy trong một căn phòng xa hoa, lạ lẫm. Trần nhà dát vàng lấp lánh, rèm cửa lụa là rủ xuống chạm đất và những món đồ nội thất cổ điển được chạm khắc tinh xảo. Cô cảm thấy đầu óc nặng trĩu, toàn thân ê ẩm như vừa trải qua một cơn bão. Ký ức về đêm hôm trước ùa về, rõ ràng như một thước phim kinh hoàng, bàn tay lạnh lẽo của Thương Thiên Dực siết chặt cổ cô, ánh mắt hận thù tột độ và những lời buộc tội khó hiểu. Cô giật mình ngồi dậy, nhìn quanh. Đây không phải căn hộ nhỏ bé quen thuộc của cô. Hoảng loạn, Diệp Linh Nhi vội vã bước xuống giường, đôi chân loạng choạng. Cửa phòng bật mở, một người phụ nữ trung niên trong bộ đồng phục quản gia bước vào, theo sau là hai người đàn ông cao lớn mặc vest đen. Cô Diệp, mời cô dùng bữa sáng. Sau đó, tổng tài Thương có vài lời muốn nói với cô, người quản gia nói bằng giọng đều đều, không chút biểu cảm. Diệp Linh Nhi không đáp, ánh mắt cô đầy đề phòng. Bữa sáng được bày biện thịnh soạn trên chiếc bàn ăn bằng gỗ lim, nhưng cô không có tâm trạng để nếm thử bất cứ thứ gì. Sự lo lắng và bất an cứ thế gặm nhấm tâm trí cô. Sau bữa sáng, Diệp Linh Nhi được dẫn đến một căn phòng làm việc rộng lớn, bài trí đơn giản nhưng đầy uy quyền. Thương Thiên Dực đang đứng bên cửa sổ lớn, quay lưng về phía cô, ánh mắt nhìn ra xa xăm. Bóng lưng anh cao lớn, sừng sững như một ngọn núi băng. Anh không cần quay lại, nhưng Diệp Linh Nhi vẫn có thể cảm nhận được áp lực vô hình tỏa ra từ anh, như thể anh là hiện thân của sự lạnh lùng và tàn nhẫn. Cô cảm thấy một cơn rùng mình chạy dọc sống lưng. Người đã tỉnh rồi sao? Giọng anh trầm khàn, không chút cảm xúc, vang vọng trong căn phòng rộng lớn. Anh quay lại, đôi mắt đen sâu thẳm nhìn thẳng vào cô, không chút khoan nhượng. Chắc hẳn ngươi đang thắc mắc tại sao mình lại ở đây. Diệp Linh Nhi cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng tim cô vẫn đập loạn xạ. Anh muốn gì ở tôi? Tôi không hiểu anh đang nói gì cả. Tôi không biết anh, và tôi chắc chắn không phải kẻ thù của anh. Cô cố gắng giải thích, giọng nói run rẩy. Thương Thiên Dực cười khẩy, một nụ cười nhếch mép đầy khinh bỉ. Không biết, thú vị thật, ngươi có thể giả vờ không nhớ, nhưng ta thì không. Nỗi đau của gia tộc Thương khắc sâu vào tận xương tủy ta, và ngươi chính là nguyên nhân của mọi thứ. Anh sải bước đến gần cô, mỗi bước chân đều nặng nề như tiếng trống gõ vào lồng ngực Diệp Linh Nhi. Ta đã dành 7 kiếp để tìm kiếm ngươi, để ngươi phải trả giá cho những gì mình đã gây ra. Anh dừng lại trước mặt cô, cúi thấp người, ánh mắt sắc như dao găm. Hợp đồng hôn nhân. Một tập giấy dày được đặt mạnh xuống bàn. Diệp Linh Nhi nhìn xuống, đôi mắt mở to. Đó là một bản hợp đồng hôn nhân, nhưng những điều khoản bên trong lại khiến cô rùng mình. Điều 1, Diệp Linh Nhi phải kết hôn với Thương Thiên Dực trong vòng 24 giờ kể từ khi ký kết. Điều 2, trong suốt thời gian hôn nhân, Diệp Linh Nhi phải tuân theo mọi mệnh lệnh của Thương Thiên Dực. Điều 3, mỗi ngày, Diệp Linh Nhi sẽ nhận một hình phạt để trả nợ nghiệp chướng do những tội lỗi đã gây ra trong quá khứ. Điều 4, Diệp Linh Nhi không được phép ly hôn, không được phản kháng và phải chấp nhận mọi hậu quả. Điều 5, đổi lại, Thương Thiên Dực sẽ bảo vệ công ty Diệp Thị khỏi bờ vực phá sản. Diệp Linh Nhi đọc từng câu từng chữ, sắc mặt dần trở nên trắng bệch. Đây không phải là một bản hợp đồng hôn nhân, đây là một bản án, một lời nguyền. Đây là cái gì? Anh điên rồi sao? Cô hét lên, giọng nói nghẹn ngào vì uất ức. Tôi sẽ không ký. Tôi sẽ không bao giờ ký. Thương Thiên Dực nhếch mép. Ngươi không có lựa chọn. Công ty Diệp Thị của ngươi đang trên bờ vực phá sản. Khoản nợ khổng lồ mà cha ngươi để lại đủ để chôn vùi cả gia tộc ngươi. Ngươi nghĩ ngươi có thể từ chối sao? Anh lấy ra một tập tài liệu khác, ném xuống bàn. Đó là những báo cáo tài chính,
Những giấy tờ nợ nần chồng chất của công ty Diệp Thị rõ ràng đến từng con số. Diệp Linh Nhi sững sờ. Cô biết công ty gia đình đang gặp khó khăn, nhưng không ngờ lại đến mức này. Cha cô đã qua đời đột ngột cách đây vài tháng, để lại cho cô một gánh nặng khổng lồ. Cô đã cố gắng xoay sở, nhưng dường như mọi nỗ lực đều vô vọng. Giờ đây, chỉ còn một con đường duy nhất để cứu vãn tất cả. Trái tim Diệp Linh Nhi thắt lại. Cô nhìn bản hợp đồng, rồi nhìn Thương Thiên Dực. Ánh mắt anh lạnh lẽo như băng, không chút dao động. Anh thực sự muốn biến cuộc đời cô thành địa ngục. Tại sao? Tại sao lại là tôi? Tôi đã làm gì anh? Cô hỏi, giọng nói run rẩy đến thảm thương. Ta đã nói rồi. Ngươi đã hủy hoại gia tộc Thương. Nợ máu phải trả bằng máu. Anh đáp, giọng điệu kiên quyết không chút khoan nhượng. Nhưng tôi không nhớ gì cả. Tôi không biết những gì anh nói. Tôi bị mất trí nhớ từ nhỏ. Tôi không có ký ức về bất cứ chuyện gì trước năm tôi 10 tuổi. Diệp Linh Nhi gần như gào lên, cố gắng níu kéo một chút hy vọng. Cô đã từng bị một tai nạn nghiêm trọng khi còn nhỏ, khiến cô mất đi một phần ký ức. Cô đã sống cả đời với những khoảng trống trong tâm trí, không thể nào lấp đầy. Thương Thiên Dực nhớn mày. Mất trí nhớ? Ngươi nghĩ ta sẽ tin cái lý do vớ vẩn đó sao? Đó chỉ là một trò giả vờ rẻ tiền để trốn tránh trách nhiệm. Anh bước lại gần, nâng cằm cô lên, ép cô phải đối mặt với ánh mắt lạnh lẽo của mình. Dù ngươi có nhớ hay không, thì nghiệp chướng ngươi gây ra vẫn ở đó. Và ngươi phải trả giá. Nước mắt bắt đầu lăn dài trên má Diệp Linh Nhi. Cô cảm thấy tuyệt vọng tột cùng. Cô không thể hiểu nổi nỗi hận thù của người đàn ông này, không thể hiểu nổi những lời buộc tội vô căn cứ của anh. Nhưng cô không có lựa chọn. Công ty Diệp Thị là tâm huyết cả đời của cha cô, là tài sản duy nhất mà ông để lại. Cô không thể để nó sụp đổ. Tôi ký. Cô nói, giọng nghẹn lại trong cổ họng. Thương Thiên Dực buông cô ra, ném cây bút máy xuống bàn. Tốt, ngươi đã có một lựa chọn khôn ngoan. Anh nhìn cô bằng ánh mắt sắc lạnh, như thể cô chỉ là một con tốt trong ván cờ trả thù của anh. Diệp Linh Nhi cầm cây bút, bàn tay run rẩy đến nỗi không thể giữ vững. Cô nhìn vào tên mình trên bản hợp đồng, cảm thấy như đang ký vào bản án tử hình cho chính cuộc đời mình. Cô hít một hơi thật sâu, rồi ký tên mình vào đó, nét chữ run rẩy nhưng rõ ràng. Một khi đã ký, cô không còn đường lui. Sau khi hợp đồng được ký kết, Thương Thiên Dực không nói thêm lời nào. Anh quay lưng lại, tiếp tục nhìn ra cửa sổ, như thể sự hiện diện của cô trong căn phòng này cũng khiến anh cảm thấy chướng mắt. Diệp Linh Nhi đứng đó, cảm thấy trống rỗng và vô định. Cô không biết cuộc đời mình sẽ đi về đâu, nhưng cô biết rằng nó sẽ không bao giờ còn như trước nữa. Cô bị đưa về căn phòng xa hoa kia, nhưng giờ đây, nó lại giống như một nhà tù dát vàng. Cô bị giam cầm bởi một bản hợp đồng và bởi nỗi hận thù vô lý của một người đàn ông xa lạ. Đêm đó, cơn mưa nặng hạt trút xuống, cuốn đi những phiến lá khô trên con đường lát đá. Tiếng gió rít qua khe cửa sổ, mang theo hơi lạnh buốt giá. Diệp Linh Nhi được lệnh phải đứng dưới mưa đêm. Cô run rẩy, chiếc váy ngủ mỏng manh ướt sũng, lạnh lẽo bám chặt vào da thịt. Nước mưa xối xả rơi xuống đầu cô, che mờ tầm nhìn. Cô không biết mình đã đứng đó bao lâu, 1 giờ, 2 giờ hay 3 giờ. Cơ thể cô tê dại, môi tím tái, răng va vào nhau lập cập. Cô không hiểu tại sao mình lại phải chịu đựng hình phạt này. Tại sao? Tại sao anh lại làm vậy? Cô hỏi lão Hồ, người quản gia đứng bên hiên nhà, gương mặt khắc khổ, nhìn cô với ánh mắt khó hiểu. Lão Hồ khẽ thở dài, giọng nói mang theo chút thương cảm hiếm thấy. Tổng tài nói, kiếp trước, cô từng để anh chờ đợi dưới mưa suốt 3 tiếng đồng hồ. Đây là hình phạt để cô hiểu được cảm giác đó. Diệp Linh Nhi sững sờ. Kiếp trước, lại là kiếp trước. Cô không có bất kỳ ký ức nào về việc đã từng để ai đó chờ đợi dưới mưa, chứ đừng nói đến 3 tiếng đồng hồ. Những lời nói của lão Hồ khiến cô càng thêm hoang mang. Cơn mưa vẫn không ngừng, từng hạt nước lạnh buốt như hàng ngàn mũi kim châm vào da thịt. Diệp Linh Nhi cảm thấy cơ thể mình đang dần tê liệt. Cô cố gắng chịu đựng,
nhưng dường như sức lực đã cạn kiệt. Cô ngước nhìn bầu trời đen kịt, những giọt mưa hòa lẫn với nước mắt. Có lẽ, đây chỉ là khởi đầu của những chuỗi ngày địa ngục mà Thương Thiên Dực đã chuẩn bị sẵn cho cô. Nhưng cô không hề biết rằng, chính trong những hình phạt khắc nghiệt đó, những mảnh ký ức rời rạc của quá khứ đang dần được đánh thức. Và vết sẹo hình hoa mẫu đơn trên cổ tay cô, vốn dĩ là một bí ẩn, lại chính là chìa khóa để giải mã tất cả những khúc mắc trong số phận của cô và Thương Thiên Dực. Đêm đó, dưới cơn mưa tầm tã, Diệp Linh Nhi không hề hay biết rằng, những hình phạt tưởng chừng như vô lý của Thương Thiên Dực lại đang vô tình khơi gợi lên những điều mà cô đã cố gắng quên đi hoặc bị buộc phải quên đi. Và người đàn ông đứng trong bóng tối, lạnh lùng quan sát cô chịu phạt, lại đang tự tay khắc sâu thêm những mâu thuẫn vào chính tâm hồn mình, không ngừng dằn vặt giữa hận thù và một cảm giác mơ hồ, không tên về sự quen thuộc, về một quá khứ mà anh cũng chỉ nhớ một cách phiến diện. Tiếng mưa rơi lộp bộp, như tiếng lòng ai đang khóc than cho một định mệnh đầy bi kịch. Đã một tuần trôi qua, kể từ cái đêm định mệnh ở bữa tiệc, và cuộc sống của Diệp Linh Nhi đã hoàn toàn đảo lộn. Căn biệt thự Thương gia không còn là nơi xa hoa, mà giờ đây trở thành nhà tù giam hãm cô. Mỗi ngày, Thương Thiên Dực đều tìm cách hành hạ cô bằng những hình phạt nghiệp chướng khó hiểu và tàn nhẫn, dựa trên những sự kiện mà anh cho là cô đã gây ra trong kiếp trước. Có lúc anh bắt cô thức trắng đêm để sao chép hàng ngàn trang gia phả họ Thương, để cô thấm thía nỗi đau mất mát dòng tộc. Lần khác, anh lại ra lệnh cô phải nhịn đói suốt một ngày, chỉ vì kiếp trước anh từng phải chịu cảnh đói khổ khi bị truy sát. Diệp Linh Nhi đã quen với việc bị đối xử như một tội đồ, nhưng nỗi oan ức vẫn cứ gặm nhấm tâm can cô. Cô không hề có ký ức gì về những gì anh nói, nhưng những hình phạt đó lại khiến cô rơi vào trạng thái kiệt quệ cả về thể xác lẫn tinh thần. Thế nhưng, chính trong những giờ phút tăm tối nhất, những điều kỳ lạ bắt đầu xảy ra. Những giấc mơ. Chúng không còn là những cơn ác mộng thông thường, mà là những mảnh ký ức rời rạc, sống động đến kinh ngạc về thời cổ trang. Trong mơ, cô thấy mình là một tiểu thư phủ tướng quân, với mái tóc dài đen nhánh và bộ trang phục lụa là thướt tha. Cảnh vật xung quanh hiện lên rõ nét, những mái đình cong cong, những khu vườn ngập tràn sắc hoa, và tiếng ngựa hí vang vọng. Rồi một thiếu niên xuất hiện. Anh ta không ai khác chính là Thương Thiên Dực, nhưng trong một hình hài khác, một thiếu niên gầy gò, đôi mắt đầy vẻ cảnh giác và hoảng loạn. Anh ta bị thương nặng, máu loang lổ trên áo, và Diệp Linh Nhi trong mơ, bằng cách nào đó, đã che chở và bảo vệ anh ta khỏi những kẻ truy đuổi. Cô thấy mình giấu anh ta trong một căn hầm bí mật, đưa cho anh ta thức ăn và thuốc men, và kiên nhẫn chăm sóc vết thương cho anh. Mặc dù cô không thể nghe rõ những lời thoại trong mơ, nhưng cảm giác lo lắng, sợ hãi rồi lại nhẹ nhõm khi anh bình an đều chân thực đến ám ảnh. Một buổi chiều, khi Diệp Linh Nhi đang ngồi một mình trong thư viện lớn của biệt thự, cô vô tình nhìn thấy Thương Thiên Dực. Anh đang ngồi bên cửa sổ, tay cầm một cuốn sách cổ, vẻ mặt trầm tư. Ánh nắng chiều tà hắt qua khung cửa kính, phủ lên anh một vầng sáng dịu nhẹ, làm dịu đi nét lạnh lùng thường thấy. Diệp Linh Nhi quan sát anh một cách cẩn thận. Bỗng nhiên, anh đặt cuốn sách xuống, tay vô thức đưa lên bàn, và bắt đầu vẽ. Ngón tay anh lướt trên mặt bàn gỗ bóng loáng, như thể đang phác họa một hình ảnh nào đó trong không khí. Diệp Linh Nhi nheo mắt nhìn kỹ. Anh đang vẽ một bông hoa mẫu đơn. Những cánh hoa mềm mại, tinh xảo, dù chỉ là những đường nét đơn giản nhưng lại vô cùng sống động. Cô giật mình. Đó chính là loài hoa xuất hiện trong giấc mơ của cô, loài hoa mà tiểu thư phủ tướng quân trong mơ của cô thường cài trên tóc. Và quan trọng hơn, đó chính là hình dáng của vết sẹo bí ẩn trên cổ tay cô. Trái tim Diệp Linh Nhi đập mạnh, một sự trùng hợp đến khó tin. Cô đã từng nhìn thấy anh vẽ bông hoa này vài lần trước đó, nhưng chỉ nghĩ đó là thói quen vô thức của anh. Giờ đây, khi liên kết nó với những giấc mơ và vết sẹo của mình, một luồng điện chạy dọc sống lưng cô. Phải chăng, những giấc mơ đó không phải là ảo ảnh, mà là những mảnh ghép của một kiếp sống đã qua? Phải chăng,
Anh cũng có những ký ức tương tự, dù anh vẫn cố chấp phủ nhận. Sự nghi ngờ ban đầu dần chuyển thành một tia hy vọng mỏng manh. Có lẽ nào, cô và anh có một mối liên hệ sâu sắc hơn là hận thù. Trong những ngày tiếp theo, Diệp Linh Nhi bắt đầu chú ý hơn đến Thương Thiên Dực. Cô quan sát cách anh làm việc, cách anh nói chuyện, cách anh tương tác với những người xung quanh. Anh vẫn lạnh lùng, tàn nhẫn, nhưng đôi khi cô lại bắt gặp một thoáng ưu tư, một ánh nhìn xa xăm trong đôi mắt anh, như thể anh cũng đang bị giằng xé bởi một điều gì đó. Cô cũng để ý thấy Lão Hồ, người quản gia già, thường xuyên nhìn cô với một ánh mắt khác thường. Đó không phải là ánh mắt của sự khinh bỉ hay thờ ơ, mà là một sự quan tâm sâu sắc, một nỗi buồn khó tả và cả một chút mong chờ. Lão Hồ đôi khi sẽ đứng từ xa, lặng lẽ quan sát Diệp Linh Nhi, rồi lại thở dài một tiếng, ánh mắt trầm buồn. Có lần, khi cô đang đi bộ trong vườn, Lão Hồ đã đến gần, ánh mắt ông dừng lại trên cổ tay cô, nơi có vết sẹo hoa mẫu đơn. Ông định nói gì đó, nhưng lại thôi, chỉ khẽ lắc đầu rồi quay đi. Một buổi tối, khi Diệp Linh Nhi đang dùng bữa một mình trong phòng ăn, Lão Hồ đích thân mang thêm một chén canh nóng hổi cho cô. Cô Diệp, cô nên ăn thêm chút gì đó. Dạo này cô gầy đi nhiều rồi, Lão Hồ nói, giọng điệu của ông không còn lạnh nhạt như trước, mà pha lẫn chút lo lắng. Diệp Linh Nhi ngước lên nhìn ông. Lão Hồ, ông có vẻ biết nhiều chuyện. Có phải ông biết về những gì đang xảy ra không? Cô hỏi, giọng điệu đầy thăm dò. Lão Hồ chỉ khẽ cười, một nụ cười đầy ẩn ý. Những gì nên biết, cô sẽ biết thôi. Vạn sự tùy duyên. Ông nói, rồi quay lưng đi, để lại Diệp Linh Nhi với hàng ngàn câu hỏi không lời đáp. Những mảnh ký ức từ những giấc mơ, vết sẹo hoa mẫu đơn, thói quen vẽ hoa của Thương Thiên Dực và cả ánh mắt kỳ lạ của Lão Hồ, tất cả dường như đang tạo thành một bức tranh lớn. Nhưng những mảnh ghép vẫn còn quá rời rạc để Diệp Linh Nhi có thể hiểu được toàn bộ câu chuyện. Cô biết rằng có một bí mật lớn đang bị chôn vùi, một bí mật liên quan đến cô và Thương Thiên Dực, và có lẽ cả số phận của hai người họ. Cô tự nhủ, mình phải tìm hiểu rõ ràng mọi chuyện, dù cho sự thật có đau đớn đến đâu. Bởi vì, nếu cô thực sự là ân nhân của anh, nếu những giấc mơ đó là sự thật, thì nỗi hận thù mà anh dành cho cô là một sự oan nghiệt tột cùng, và cô phải tìm cách hóa giải nó. Đêm đó, Diệp Linh Nhi lại mơ. Lần này, giấc mơ rõ ràng hơn bao giờ hết. Cô thấy mình, trong thân phận tiểu thư tướng quân, đang đứng giữa một khu rừng hoang vu. Tiếng vó ngựa dồn dập, tiếng kiếm chạm nhau loảng xoảng. Thương Thiên Dực khi ấy vẫn là một thiếu niên, đang bị bao vây bởi một đám người lạ mặt. Cô đã lao ra, dùng thân mình che chắn cho anh, và rồi một lưỡi kiếm sắc lạnh đã chém thẳng vào cổ tay cô, tạo thành vết sẹo hoa mẫu đơn mà cô mang trên mình ở kiếp này. Cảnh tượng cuối cùng, cô thấy là gương mặt đầy kinh hoàng của Thương Thiên Dực khi anh nhìn thấy cô ngã xuống, máu loang đỏ cả một khoảng đất. Diệp Linh Nhi choàng tỉnh, tim cô đập thình thịch trong lồng ngực, mồ hôi lạnh toát ra ướt đẫm ga giường. Đó không phải là một giấc mơ đơn thuần, đó là một ký ức, một mảnh ghép quan trọng của quá khứ. Nó quá chân thực, quá sống động để có thể là ảo ảnh. Cô đưa tay chạm vào vết sẹo hoa mẫu đơn trên cổ tay mình. Nó vẫn ở đó, nhạt nhòa nhưng rõ nét. Vậy ra, tất cả những gì anh buộc tội cô là sai lầm. Vậy ra, anh đã hận nhầm người. Sự thật này giáng xuống Diệp Linh Nhi như một cú sốc lớn. Cô nằm đó, nhìn chằm chằm vào trần nhà, tâm trí hỗn loạn. Nỗi oan ức lại trỗi dậy mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Anh đã hành hạ cô suốt thời gian qua, vì một sự hiểu lầm to lớn đến thế sao? Anh đã khiến cô phải chịu đựng nỗi đau cả về thể xác lẫn tinh thần, trong khi cô lại chính là ân nhân cứu mạng anh trong kiếp trước. Nước mắt không tự chủ lăn dài trên má cô. Nhưng bên cạnh nỗi đau và sự uất hận, còn có một cảm giác khác, một cảm giác mong muốn được làm rõ mọi chuyện, được đưa sự thật ra ánh sáng. Cô muốn anh biết rằng anh đã sai, rằng anh đã nhầm lẫn giữa ân nhân và kẻ thù. Và cô cũng muốn biết tại sao anh lại có những ký ức sai lệch đó. Tại sao anh lại tin rằng cô đã phản bội anh.
Bí ẩn này không chỉ liên quan đến số phận của cô, mà còn liên quan đến cả Thương Thiên Dực, đến nỗi ám ảnh đã đeo bám anh suốt 7 kiếp. Diệp Linh Nhi biết rằng con đường phía trước sẽ đầy chông gai. Nhưng cô đã có một mục tiêu mới, tìm ra sự thật, giải oan cho chính mình, và có lẽ giải thoát cả Thương Thiên Dực khỏi nỗi hận thù mù quáng đã giam cầm anh. Bình minh hé rạng ngoài cửa sổ, mang theo những tia nắng đầu tiên. Nhưng trong căn phòng xa hoa kia, một cuộc chiến thầm lặng về sự thật và ký ức đang bắt đầu. Sự ám ảnh từ giấc mơ về vết sẹo hoa mẫu đơn cứ đeo bám Diệp Linh Nhi. Mỗi khi nhìn vào cổ tay mình, hình ảnh máu tươi loang lổ và gương mặt đau khổ của Thương Thiên Dực trong mơ lại hiện về rõ nét. Cô biết đã đến lúc cô phải tìm hiểu sâu hơn về quá khứ bí ẩn này, không thể tiếp tục bị động chịu đựng những hình phạt vô lý. Cô bắt đầu lén lút tìm kiếm thông tin trong thư viện khổng lồ của Thương gia, hy vọng tìm thấy manh mối về những sự kiện cổ xưa. Một tuần sau cái đêm kinh hoàng, Thương Thiên Dực tổ chức một bữa tiệc trà nhỏ tại biệt thự để giới thiệu Diệp Linh Nhi, người vợ mới cưới của mình, với một vài đối tác quan trọng và những nhân vật có tầm ảnh hưởng trong giới thượng lưu. Đây là một động thái chiến lược của anh nhằm củng cố quyền lực và vị thế của Thương gia, đồng thời cũng là cách để anh công khai sự trừng phạt của mình đối với Diệp Linh Nhi trước mặt mọi người. Diệp Linh Nhi xuất hiện trong chiếc váy dạ hội màu trắng tinh khôi, mái tóc búi cao đơn giản, nhưng vẻ đẹp thanh thoát của cô vẫn thu hút mọi ánh nhìn. Tuy nhiên, sự căng thẳng và mệt mỏi thể hiện rõ trên khuôn mặt cô, khiến nhiều người không khỏi xì xào bàn tán về cuộc hôn nhân độc lạ này. Cô cố gắng giữ thái độ bình tĩnh, nở nụ cười xã giao với từng vị khách. Ánh mắt cô liên tục tìm kiếm lão Hồ, người quản gia già, vì cô cảm thấy ông là người duy nhất trong ngôi nhà này có thể cho cô biết thêm về những bí mật đang bị chôn giấu. Lão Hồ đứng ở một góc khuất, ánh mắt vẫn luôn dõi theo Diệp Linh Nhi với vẻ phức tạp. Ông dường như biết mọi chuyện, nhưng lại giữ kín như bưng, chỉ thỉnh thoảng thở dài một tiếng đầy ẩn ý. Trong lúc Diệp Linh Nhi đang nói chuyện với một vị phu nhân, một cô gái trẻ trong bộ váy đỏ rực rỡ, trang điểm đậm đà, tiến đến gần. Đó là Thương Lam Lam, em họ của Thương Thiên Dực, người vẫn luôn thầm yêu anh và căm ghét Diệp Linh Nhi ngay từ cái nhìn đầu tiên. Ồ, chị dâu tương lai của tôi đây sao? Thương Lam Lam nói bằng giọng điệu châm chọc, ánh mắt sắc lẹm lướt qua Diệp Linh Nhi từ đầu đến chân. Trông chị có vẻ không khỏe nhỉ? Hay là do không quen với cuộc sống của Thương gia? Diệp Linh Nhi cố nén sự khó chịu, nở nụ cười gượng gạo. Chào cô Lam Lam, tôi vẫn ổn. Cảm ơn sự quan tâm của cô. Thương Lam Lam cười khẩy, rồi bất ngờ đưa một ly rượu vang đỏ đến trước mặt Diệp Linh Nhi. Chị dâu mới về, tôi mời chị một ly chúc mừng. Hy vọng chị sẽ sớm thích nghi với nếp sống của Thương gia, và đừng làm anh Thiên Dực thất vọng. Ánh mắt cô ta đầy vẻ thách thức. Diệp Linh Nhi lưỡng lự. Cô có cảm giác bất an khi nhìn vào ly rượu đó, nhưng nếu từ chối, sẽ bị coi là bất lịch sự và có thể khiến Thương Thiên Dực không hài lòng. Cô hít một hơi thật sâu, rồi đưa tay cầm ly rượu lên. Ngay khi môi cô chạm vào miệng ly, một cảm giác nóng rát bất chợt lan tỏa trong cổ họng, rồi nhanh chóng lan xuống toàn bộ cơ thể. Cô cảm thấy choáng váng, tầm nhìn trở nên mờ ảo. Cái gì? Diệp Linh Nhi lảo đảo, ly rượu rơi xuống sàn vỡ tan. Cô ôm lấy cổ họng, cố gắng hít thở, nhưng không khí dường như bị chặn lại. Một cơn đau buốt xé lan tỏa khắp cơ thể, cô biết mình đã bị đầu độc. Cả bữa tiệc bỗng chốc trở nên hỗn loạn, tiếng kêu la hoảng hốt của các vị khách vang lên. Thương Lam Lam đứng đó, gương mặt lộ rõ vẻ hoảng sợ và bối rối, không ngờ mọi chuyện lại đi quá xa. Ngay lập tức, ánh mắt của Thương Thiên Dực, người đang trò chuyện với một nhóm doanh nhân, quay phát về phía Diệp Linh Nhi. Anh nhìn thấy cô lảo đảo, ôm lấy cổ họng, gương mặt xanh xao và đau đớn tột cùng. Một cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng anh. Dù nỗi hận thù vẫn còn đó, nhưng trong khoảnh khắc này, anh không thể phủ nhận sự lo lắng đang trỗi dậy mạnh mẽ trong lòng. Diệp Linh Nhi, anh gầm lên, tiếng gọi vang vọng khắp đại sảnh, át đi mọi tiếng ồn ào.
Anh lao đến bên cô với tốc độ kinh hoàng, bất chấp mọi ánh mắt đổ dồn về phía mình. Anh ôm lấy cô, cảm nhận cơ thể cô đang run rẩy và dần trở nên lạnh lẽo. Gọi bác sĩ, nhanh lên. Anh ra lệnh, giọng nói đầy quyền uy và sự hoảng loạn hiếm thấy. Lão Hồ, người quản gia, cũng lập tức chạy đến, gương mặt tái mét. Tổng tài, cô chủ bị trúng độc. Ông nói với giọng gấp gáp. Thương Thiên Dực không chần chừ, anh bế Diệp Linh Nhi lên, lao như bay ra khỏi biệt thự, hướng thẳng đến bệnh viện gần nhất. Anh không quan tâm đến những ánh mắt tò mò, những lời bàn tán xì xào phía sau. Trong đầu anh lúc này chỉ có một suy nghĩ duy nhất, cô không được chết. Trên đường đến bệnh viện, Diệp Linh Nhi nằm trong vòng tay anh, hơi thở cô yếu ớt dần. Cơ thể cô co giật nhẹ, và trong cơn mê man, cô bắt đầu lẩm bẩm những từ ngữ không rõ ràng, như những lời thì thầm từ một thế giới khác. Thiên Dực, đừng đi, rồi cô lại gọi một cái tên khác, một cái tên cổ xưa, mà chỉ có anh mới biết, tướng quân của thiếp. Thương Thiên Dực sững sờ. Tay anh siết chặt lấy cô hơn. Cô đang gọi tên anh, bằng cách xưng hô của kiếp trước. Vết sẹo hoa mẫu đơn trên cổ tay cô, những giấc mơ của anh về người con gái đã cứu anh, và giờ là những lời cô nói trong cơn mê, tất cả đang kết nối với nhau, tạo thành một bức tranh đáng sợ, nhưng cũng đầy hé lộ. Tại bệnh viện, Diệp Linh Nhi được đưa vào phòng cấp cứu ngay lập tức. Thương Thiên Dực đứng bên ngoài, vẻ mặt anh tuấn, giờ đây bị bao phủ bởi sự lo lắng tột độ. Anh đi lại, đôi mắt đỏ ngầu. Lão Hồ cũng có mặt, đứng lặng lẽ bên cạnh anh. Khi bác sĩ bước ra khỏi phòng cấp cứu, gương mặt anh ta đầy vẻ nghiêm trọng. Tổng tài Thương, tình hình của phu nhân rất nguy kịch. Cô ấy đã bị trúng một loại độc rất mạnh, nếu không giải độc kịp thời, e là... Bác sĩ không nói hết câu, nhưng Thương Thiên Dực đã hiểu. Trái tim anh như bị bóp nghẹt, nỗi hận thù bỗng chốc tan biến, chỉ còn lại sự sợ hãi tột cùng. Anh không thể để cô chết. Giải độc, dù phải trả bất cứ giá nào, hãy cứu cô ấy. Anh gầm lên, giọng nói khản đặc. Bác sĩ vội vã quay vào phòng cấp cứu. Thương Thiên Dực quay sang Lão Hồ, ánh mắt đầy phẫn nộ và đau đớn. Lão Hồ, chuyện này rốt cuộc là sao? Ai đã làm điều này? Lão Hồ thở dài, ánh mắt ông nhìn thẳng vào Thương Thiên Dực. Tổng tài, đây là lúc người nên biết sự thật. 7 kiếp trước, người mà cô chủ gọi là tướng quân chính là người. Và cô chủ, người mà người đang nghi ngờ là kẻ phản bội, lại là người duy nhất không phản bội gia tộc họ Thương. Câu nói của Lão Hồ như một tiếng sét đánh ngang tai. Thương Thiên Dực, anh đứng sững sờ, toàn thân cứng đờ. Ngươi nói gì? Anh lẩm bẩm, giọng nói run rẩy không tin nổi. Cô ấy là ân nhân của ta sao? Lão Hồ gật đầu, ánh mắt đầy vẻ đau buồn. Đúng vậy, tổng tài. Chính cô chủ đã hy sinh thân mình để cứu người, cứu gia tộc Thương khỏi âm mưu phản bội năm xưa. Những gì người tin bấy lâu nay, những ký ức về sự phản bội đó, là do kẻ thù đã gieo rắc, che giấu sự thật. Ông kể lại một cách chậm rãi, giọng điệu trầm buồn. 7 kiếp trước, khi gia tộc Thương bị hãm hại, cô chủ, khi đó là tiểu thư Diệp gia, đã dũng cảm đứng ra bảo vệ tướng quân Thương. Cô ấy đã dùng thân mình đỡ nhát kiếm chí mạng cho người, và vết sẹo hoa mẫu đơn trên cổ tay, cô ấy chính là minh chứng cho sự hy sinh đó. Sau này, cô ấy đã tự nguyện mang tiếng xấu, bị coi là kẻ phản bội, để bảo vệ danh tiếng của tướng quân và tạo điều kiện cho người trốn thoát. Thương Thiên Dực bàng hoàng. Tất cả những mảnh ghép rời rạc trong tâm trí anh bỗng nhiên khớp lại một cách hoàn hảo. Vết sẹo hoa mẫu đơn, thói quen vẽ hoa của anh, những giấc mơ kỳ lạ của Diệp Linh Nhi và cả những lời thì thầm của cô trong cơn mê. Cả đều chỉ về một sự thật duy nhất, anh đã hiểu lầm cô, anh đã hành hạ ân nhân của mình. Nỗi hận thù đã ăn sâu vào máu thịt, anh suốt 7 kiếp bỗng chốc sụp đổ, nhường chỗ cho một cơn đau nhói, một sự hối hận tột cùng. Anh đã làm gì vậy? Anh đã đối xử với người đã cứu mạng mình như thế nào? Anh đã ép cô phải chịu đựng những hình phạt tàn nhẫn, trong khi cô lại chính là người đã hy sinh tất cả vì anh. Khuôn mặt Thương Thiên Dực tái mét, tay anh nắm chặt thành quyền,
móng tay đâm sâu vào da thịt. Anh cảm thấy trái tim mình như bị xé toạc. Hóa ra, kẻ thù mà anh luôn tìm kiếm, nỗi ám ảnh mà anh luôn mang theo, lại không phải là cô, mà chính anh, với sự mù quáng và nỗi hận thù sai lầm, đã tự tạo ra địa ngục cho cả hai người. Tiếng tút tút của máy móc trong phòng cấp cứu vang lên đều đều, nhắc nhở anh về sinh mạng mong manh đang nằm trong đó. Diệp Linh Nhi, ân nhân của anh, người mà anh đã ngược đãi, đang đứng giữa lằn ranh sinh tử. Anh không thể để cô ra đi một lần nữa, không thể để sự thật này mãi mãi bị chôn vùi. Anh phải chuộc lỗi, anh phải bảo vệ cô, và anh phải tìm ra kẻ đứng sau tất cả, kẻ đã gieo rắc nỗi hận thù sai lầm này vào tâm trí anh suốt 7 kiếp. Cánh cửa phòng cấp cứu bỗng mở ra, một y tá hối hả chạy ra. Tổng tài Thương, tình trạng của phu nhân đã ổn định hơn một chút, nhưng vẫn cần theo dõi sát sao. Thương Thiên Dực thở phào nhẹ nhõm. Anh quay sang lão Hồ, ánh mắt anh giờ đây không còn sự lạnh lùng và thù hận, mà thay vào đó là một sự quyết tâm sắt đá. Lão Hồ, ông hãy nói cho ta biết tất cả. Không được giấu giếm bất cứ điều gì. Kẻ thù thực sự là ai? Tại sao họ lại làm điều này? Và làm thế nào để ta có thể chuộc lỗi với cô ấy? Anh đã sẵn sàng đối mặt với sự thật, dù cho nó có đau đớn đến đâu. Và đây chính là bước ngoặt quan trọng nhất, mở ra một chương mới trong câu chuyện tình yêu và định mệnh của Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi. Những lời nói của lão Hồ như sét đánh ngang tai, khiến Thương Thiên Dực hoàn toàn chìm đắm trong sự bàng hoàng và hối hận tột cùng. Anh đứng bất động trước cửa phòng cấp cứu, tâm trí quay cuồng với hàng ngàn câu hỏi và những mảnh ký ức vừa được hé mở. Diệp Linh Nhi, người mà anh căm ghét và hành hạ suốt bao lâu nay, lại chính là ân nhân cứu mạng anh kiếp trước. Nỗi hận thù đã ăn sâu vào máu thịt, nỗi ám ảnh về sự phản bội đã định hình cả con người anh, giờ đây sụp đổ tan tành, thay thế vào đó là cảm giác tội lỗi và sự dày vò không thể diễn tả bằng lời. Lão Hồ, ông nói thật chứ? Tất cả những gì ta nhớ về sự phản bội là giả ư? Thương Thiên Dực hỏi, giọng nói khản đặc, ánh mắt đầy đau khổ và hoài nghi. Lão Hồ gật đầu, gương mặt ông hiện rõ vẻ ưu tư. Mọi chuyện phức tạp hơn nhiều, tổng tài. Kẻ đứng sau âm mưu năm xưa rất xảo quyệt. Họ không chỉ muốn hủy diệt gia tộc Thương, mà còn muốn gieo rắc hạt giống hận thù, khiến người mãi mãi lạc lối trong sự nghi ngờ và oán hận. Ông ngừng một lát, rồi tiếp tục. Trong số tài liệu của tổ tiên, có một bức thư tuyệt mệnh của tướng quân Thương, cha của người ở kiếp trước. Thư đó nhắc đến một người phụ nữ đã hy sinh tất cả để bảo vệ danh dự của gia tộc, và người đó chính là tiểu thư Diệp gia. Thương Thiên Dực cảm thấy choáng váng. Bức thư tuyệt mệnh, anh chưa bao giờ biết về sự tồn tại của nó. Anh luôn được dạy rằng gia tộc Thương đã bị phản bội bởi chính những người thân cận nhất, và Diệp gia là kẻ đứng đầu trong số đó. Nhưng tại sao ta lại không nhớ những điều này? Tại sao ký ức của ta lại khác? Anh day chán, cố gắng sắp xếp lại những mảnh ghép hỗn loạn trong tâm trí. Lão Hồ khẽ thở dài. Hận thù là một thứ đáng sợ, tổng tài. Nó có thể bóp méo sự thật, che mờ lý trí. Và có lẽ, có một sức mạnh nào đó đã can thiệp vào dòng luân hồi, khiến ký ức của người bị xáo trộn. Ông trầm ngâm một lát, rồi nói tiếp, tổ tiên của người từng nói, người mang theo một bùa hộ mệnh hình hoa mẫu đơn từ kiếp trước. Đó là vật đính ước của người và tiểu thư Diệp gia. Nó chứa đựng năng lượng bảo vệ và sự thật bị che giấu. Thương Thiên Dực lập tức đưa tay sờ lên ngực. Anh vẫn luôn đeo một sợi dây chuyền bạc có mặt hình hoa mẫu đơn được khắc tinh xảo. Anh đã đeo nó từ rất lâu rồi, coi nó như một vật may mắn, một thứ duy nhất kết nối anh với một quá khứ mơ hồ mà anh không thể lý giải. Chưa bao giờ anh biết rằng đó lại là một vật đính ước và còn mang ý nghĩa sâu xa đến vậy. Nó giống hệt vết sẹo trên cổ tay của Diệp Linh Nhi. Mọi thứ đang dần rõ ràng. Nỗi đau khổ, sự giằng xé nội tâm hiện rõ trong đôi mắt anh. Anh đã mù quáng đến mức nào mà không nhận ra sự thật hiển nhiên này? Anh đã đối xử với Diệp Linh Nhi tàn nhẫn đến mức nào?
Và còn nữa, lão Hồ tiếp tục, có một lời tiên tri cổ xưa của một vị đạo sĩ ẩn giật, nói rằng hai linh hồn bị ràng buộc bởi nghiệp chướng và định mệnh sẽ luân hồi qua 7 kiếp. Chỉ khi cả hai cùng nhận ra sự thật và hóa giải hận thù, họ mới có thể phá vỡ lời nguyền và tìm thấy tình yêu chân chính. Lời tiên tri đó càng khiến Thương Thiên Dực thêm phần bối rối. Anh và Diệp Linh Nhi, liệu có phải là hai linh hồn đó? Và liệu anh có thể hóa giải được nỗi hận thù đã ăn sâu vào mình suốt bao nhiêu kiếp? Trong khi Thương Thiên Dực đang vật lộn với mâu thuẫn nội tâm, Diệp Linh Nhi dần hồi phục trong phòng bệnh. Dù cơ thể vẫn còn yếu ớt, nhưng tâm trí cô lại dần trở nên minh mẫn hơn bao giờ hết. Những cơn đau tim bí ẩn mà cô thường xuyên mắc phải, vốn được chẩn đoán là bệnh bẩm sinh, giờ đây lại chính là cánh cửa dẫn cô đến với những ký ức bị lãng quên. Mỗi khi cơn đau tim ập đến, những mảnh ghép của kiếp trước lại hiện ra rõ nét hơn, chân thực hơn. Cô thấy mình trong trang phục tướng quân, cầm kiếm xông pha trận mạc, rồi lại thấy mình là một nữ nhi yếu đuối, nhưng kiên cường, bảo vệ Thương Thiên Dực khỏi lưỡi kiếm của kẻ thù. Cô thấy cảnh mình tự đâm vào ngực để minh oan, để che giấu sự thật cho Thương Thiên Dực. Mỗi ký ức hiện về đều đi kèm với một cơn đau nhói ở tim, như thể trái tim cô đang phải gánh chịu tất cả nỗi đau của nhiều kiếp. Thương Thiên Dực không ngừng túc trực bên giường bệnh của Diệp Linh Nhi. Anh nhìn cô, ánh mắt phức tạp, vừa là sự hối lỗi, vừa là một nỗi đau không tên. Anh không dám chạm vào cô, sợ rằng cô sẽ ghê tởm anh sau tất cả những gì anh đã làm. Anh chỉ lặng lẽ ngồi đó, quan sát cô, chờ đợi cô tỉnh lại. Một đêm, Diệp Linh Nhi lên cơn đau tim dữ dội. Cô quằn quại trên giường, gương mặt tái mét, môi tím tái. Những mảnh ký ức lại ùa về như thác lũ, mạnh mẽ và chân thực hơn bao giờ hết. Cô thấy rõ ràng cảnh Thương Thiên Dực trong kiếp tướng quân, bị bao vây bởi kẻ thù, gương mặt anh đầy vẻ tuyệt vọng. Cô đã lao ra, dùng thân mình che chắn cho anh, và rồi cô đã tự tay đâm lưỡi kiếm vào ngực mình, tạo ra một vết thương chí mạng để đánh lạc hướng kẻ thù và giúp anh trốn thoát. Cô cũng nhớ lại lời thề của anh, lời thề sẽ trả thù kẻ đã hại anh và gia tộc, và lời thề sẽ không bao giờ tha thứ cho kẻ phản bội, chính là cô trong hình dạng một tiểu thư Diệp gia bị hiểu lầm. Cơn đau quá lớn, khiến Diệp Linh Nhi phát ra tiếng rên yếu ớt. Thương Thiên Dực lập tức lao đến. Anh giữ chặt lấy tay cô, cố gắng trấn an. Linh Nhi, em sao rồi? Giọng anh run rẩy, đầy sự lo lắng. Trong cơn mê man và đau đớn tột cùng, Diệp Linh Nhi vô thức đưa tay ôm lấy Thương Thiên Dực. Cô ôm anh thật chặt, như thể anh là điểm tựa duy nhất của cô trong cơn bão ký ức. Và rồi, cô bắt đầu hát. Một bài đồng dao cũ kỹ, một giai điệu đã hơn 700 năm tuổi, mà cô đã vô thức hát ru cho Thương Thiên Dực trong kiếp cổ trang khi anh bị thương. Giọng hát cô yếu ớt, ngắt quãng, nhưng từng câu chữ lại vang lên rõ ràng trong không gian tĩnh lặng của căn phòng bệnh. Mẫu đơn ơi, hoa của lòng son, 7 kiếp luân hồi, nghĩa tình không phai. Hận thù như gió, cuốn đi mây bay. Tìm về chân ái, vạn kiếp không rời. Thương Thiên Dực sững sờ. Bài đồng dao đó, anh đã từng nghe nó trong những giấc mơ mơ hồ của mình, trong những ký ức xa xăm về một quá khứ không thể nắm bắt. Đó là bài hát mà người con gái trong mơ của anh thường hát khi anh bị thương, khi anh lên cơn hoảng loạn. Nó gợi lên một cảm giác ấm áp và an toàn lạ thường, xoa dịu nỗi sợ hãi trong tâm trí anh. Anh ôm chặt lấy Diệp Linh Nhi, cảm nhận hơi thở yếu ớt của cô trên ngực mình. Nước mắt anh, thứ mà anh đã giữ kín suốt bao nhiêu năm tháng, bỗng nhiên tuôn rơi. Anh đã hận cô, đã hành hạ cô, đã làm tổn thương cô, trong khi cô lại chính là người đã hy sinh cả sinh mạng để bảo vệ anh. Nỗi ân hận như một ngọn lửa thiêu đốt tâm can anh. Linh Nhi, anh xin lỗi, anh thì thầm, giọng nói nghẹn ngào. Anh xin lỗi vì tất cả, anh đã sai rồi. Lời xin lỗi muộn màng, nhưng chứa đựng tất cả sự chân thành và nỗi đau khổ của một người đàn ông vừa nhận ra sai lầm khủng khiếp nhất trong cuộc đời. Diệp Linh Nhi dần ổn định hơn, hơi thở cô trở lại đều đặn. Cô vẫn nằm trong vòng tay anh,
gương mặt xanh xao, nhưng dường như đã bình yên hơn. Cả hai chìm vào im lặng, chỉ có tiếng máy móc y tế kêu đều đều và nhịp đập của hai trái tim đang dần đồng điệu. Trong khoảnh khắc đó, ranh giới giữa hận thù và tình yêu, giữa quá khứ và hiện tại dường như tan biến. Chỉ còn lại hai linh hồn đang tìm cách kết nối lại với nhau, chữa lành những vết thương đã hằn sâu qua 7 kiếp luân hồi. Thương Thiên Dực biết rằng anh không chỉ phải đối mặt với sự thật và chuộc lỗi với Diệp Linh Nhi, mà còn phải tìm ra kẻ đứng đằng sau âm mưu xuyên suốt các kiếp, kẻ đã gieo rắc sự hiểu lầm và hận thù này. Cuộc chiến thực sự chỉ mới bắt đầu. Sau đêm Diệp Linh Nhi lên cơn đau tim và vô thức hát bài đồng dao cổ xưa, Thương Thiên Dực hoàn toàn chìm đắm trong sự giằng xé nội tâm. Anh ngồi bên giường bệnh cô, bàn tay nắm chặt lấy bàn tay cô, miết nhẹ lên vết sẹo hoa mẫu đơn. Lời nói của lão Hồ, bức thư tuyệt mệnh của tổ tiên, bùa hộ mệnh hình hoa mẫu đơn trên cổ anh. Và giờ đây là bài đồng dao cô hát, tất cả đang cùng lúc gào thét trong tâm trí anh, lật đổ hoàn toàn thế giới quan và niềm tin mà anh đã xây dựng suốt 7 kiếp. Linh Nhi, anh đã làm gì em vậy? Anh thì thầm, giọng nói khản đặc vì nghẹn ngào. Anh đã hành hạ em, đã sỉ nhục em, trong khi em lại chính là ân nhân của anh. Nỗi đau khổ, sự ân hận cuộn trào trong lồng ngực anh. Anh nhớ lại từng lời nói cay độc, từng hình phạt tàn nhẫn mà anh đã dành cho cô. Anh đã bắt cô đứng dưới mưa, đã ép cô nhịn đói, đã bắt cô sao chép gia phả. Mỗi hành động đó, giờ đây đều như một nhát dao đâm vào chính tim anh. Anh nhìn ngắm gương mặt xanh xao của Diệp Linh Nhi đang say ngủ. Cô yếu ớt, mỏng manh, nhưng lại sở hữu một sức mạnh tiềm ẩn, một trái tim bao dung đủ để tha thứ cho nỗi hận thù mù quáng của anh. Anh nhớ lại những lần cô phản kháng, đôi mắt cô dù yếu đuối nhưng vẫn ánh lên sự kiên cường, nỗi oan ức. Khi ấy, anh chỉ cho rằng đó là sự giả tạo, sự ngoan cố của kẻ thù. Giờ đây, anh mới hiểu, đó là tiếng lòng của một người vô tội đang gào thét đòi được minh oan. Thương Thiên Dực đứng dậy, bước đến cửa sổ bệnh viện, nhìn ra khung cảnh thành phố đang lên đèn. Ánh đèn rực rỡ, nhưng lại không thể xua đi bóng tối trong tâm hồn anh. Tại sao? Tại sao mọi chuyện lại ra nông nỗi này? Anh tự hỏi chính mình. Nỗi hận thù đã ăn sâu vào anh, không chỉ là một cảm xúc, mà nó đã trở thành một phần bản năng, một động lực sống. Từ khi còn nhỏ, anh đã được ông nội kể những câu chuyện về sự phản bội của Diệp gia, về sự diệt vong của gia tộc Thương. Anh đã lớn lên với những lời thề thốt sẽ trả thù, sẽ không bao giờ tha thứ. Giờ đây, khi sự thật được hé lộ, anh cảm thấy như mình đang đứng trên bờ vực của một vực sâu thẳm, tất cả những gì anh tin tưởng đều sụp đổ. Lão Hồ bước vào phòng, ông đã chuẩn bị một bình trà nóng. Ông đặt tách trà xuống bàn cạnh Thương Thiên Dực, ánh mắt đầy thông cảm. Tổng tài, con đường để hóa giải nghiệp chướng không hề dễ dàng. Nhưng chỉ có đối mặt với sự thật, người mới có thể tìm thấy bình yên. Thương Thiên Dực quay lại nhìn Lão Hồ, đôi mắt đỏ ngầu. Lão Hồ, ông biết tất cả những chuyện này, tại sao ông không nói cho ta sớm hơn? Lão Hồ thở dài. Tổng tài, có những sự thật chỉ có thể được tiết lộ khi đúng thời điểm. Người đã bị nỗi hận thù che mắt quá lâu. Nếu lão già này nói ra sớm hơn, có lẽ người cũng sẽ không tin. Hơn nữa, có một thế lực đang cố gắng che giấu sự thật, và lão không thể mạo hiểm tính mạng của cô chủ và của chính mình. Ông ngừng một lát. Bên cạnh đó, cũng có lời tiên tri rằng, chỉ khi ký ức của cả hai được đánh thức một cách tự nhiên, qua những va chạm định mệnh, thì lời nguyền mới có thể được phá vỡ. Thương Thiên Dực siết chặt tay. Thế lực nào? Kẻ thù thực sự là ai? Anh hỏi, giọng nói đầy sự căm phẫn mới. Lão Hồ khẽ lắc đầu. Chưa phải lúc để tiết lộ, tổng tài. Người cần phải tự mình tìm kiếm và đối mặt với nó. Nhưng lão có thể nói với người rằng, kẻ đó vẫn đang tồn tại ở kiếp này, và thậm chí còn đang ở rất gần người. Lời nói của Lão Hồ khiến Thương Thiên Dực rùng mình. Kẻ thù thực sự, kẻ đã gieo rắc sự hiểu lầm này, lại đang ở gần anh đến vậy sao? Anh lập tức nghĩ đến những đối tác kinh doanh,
những người anh từng tin tưởng. Sự nghi ngờ bắt đầu len lỏi vào tâm trí anh. Trong những ngày Diệp Linh Nhi nằm viện, Thương Thiên Dực không rời cô nửa bước. Anh đích thân chăm sóc cô, từ việc đút từng thìa cháo, đến việc thay băng, lau người. Anh không còn vẻ lạnh lùng tàn nhẫn thường ngày, thay vào đó là sự dịu dàng, ân cần đến bất ngờ. Anh nói chuyện với cô, dù cô vẫn còn mê man, anh kể cho cô nghe về những gì anh đã nhận ra, những lời xin lỗi không ngừng tuôn ra từ trái tim anh. Linh Nhi, anh xin lỗi vì tất cả. Anh đã quá mù quáng. Anh đã khiến em phải chịu đựng quá nhiều. Anh nắm chặt tay cô, đặt lên má mình. Hãy tỉnh lại đi, Linh Nhi. Anh sẽ làm mọi thứ để chuộc lỗi. Anh sẽ bảo vệ em, mãi mãi. Dù vẫn chưa tỉnh hẳn, nhưng dường như Diệp Linh Nhi cảm nhận được sự hiện diện của anh, cảm nhận được sự chân thành trong lời nói của anh. Những cơn đau tim của cô cũng thưa dần, và những giấc mơ về kiếp trước ngày càng rõ nét hơn. Cô thấy cảnh mình bị ám sát, cảnh gia tộc Diệp bị vu oan, và cả một âm mưu lớn hơn đang bao trùm lên số phận của cả hai gia tộc. Một chiều nọ, khi Thương Thiên Dực đang đọc sách cạnh giường Diệp Linh Nhi, cô khẽ cựa mình, đôi mắt từ từ hé mở. Ánh mắt cô vẫn còn mơ màng, nhưng khi nhìn thấy gương mặt anh, một tia sáng bỗng lóe lên. Thiên Dực, cô gọi tên anh yếu ớt. Thương Thiên Dực lập tức đặt cuốn sách xuống, cúi sát mặt mình vào cô. Em tỉnh rồi sao, Linh Nhi? Giọng anh run rẩy vì xúc động. Em có thấy khó chịu ở đâu không? Diệp Linh Nhi nhìn anh chằm chằm. Ánh mắt cô không còn sự sợ hãi, mà thay vào đó là sự phức tạp, sự thấu hiểu. Anh đã biết tất cả rồi sao? Cô hỏi, giọng nói vẫn còn yếu ớt. Thương Thiên Dực gật đầu, nước mắt lại trực trào. Anh biết rồi, Linh Nhi. Anh biết hết rồi. Anh đã sai. Anh xin lỗi em. Anh nắm chặt lấy tay cô, siết nhẹ. Anh đã hận nhầm người. Anh đã làm tổn thương ân nhân của mình. Diệp Linh Nhi khẽ nhắm mắt lại. Một giọt nước mắt lăn dài trên thái dương cô. Không phải nước mắt của sự đau khổ hay oán hận, mà là nước mắt của sự giải thoát, của nỗi buồn và cả một chút nhẹ nhõm. Em đã thấy tất cả trong mơ. Em thấy mình đã bảo vệ anh. Em thấy mình đã tự đâm vào ngực để cứu anh. Thương Thiên Dực ôm chặt lấy cô, vùi mặt vào mái tóc cô. Anh biết hết rồi. Đó là sự thật. Anh sẽ không bao giờ để em chịu khổ thêm nữa. Anh sẽ tìm ra kẻ đã gây ra tất cả chuyện này, và anh sẽ bắt hắn phải trả giá. Mâu thuẫn trong lòng Thương Thiên Dực đã dần được hóa giải. Nỗi hận thù đã nhường chỗ cho sự hối lỗi và khao khát được bảo vệ Diệp Linh Nhi. Anh biết rằng con đường phía trước sẽ còn nhiều thử thách. Anh không chỉ phải đối mặt với kẻ thù giấu mặt, mà còn phải đối mặt với chính bản thân mình, với những sai lầm đã gây ra. Nhưng giờ đây, anh không còn cô đơn nữa. Anh có Diệp Linh Nhi ở bên, và cùng nhau, họ sẽ vén màn sự thật, hóa giải nghiệp chướng, và tìm thấy tình yêu chân chính của mình. Cơn đau trong tim Diệp Linh Nhi vẫn còn âm ỉ, nhưng bên cạnh Thương Thiên Dực, cô cảm thấy một sự bình yên lạ kỳ, một sự bình yên mà cô chưa từng cảm nhận được kể từ khi mất đi ký ức. Hai linh hồn đã từng bị chia cắt bởi hận thù và sự hiểu lầm, giờ đây đang dần tìm thấy nhau, bắt đầu hành trình chữa lành và hàn gắn những vết thương xuyên suốt 7 kiếp luân hồi. Sau khi Diệp Linh Nhi tỉnh lại và cả hai đều biết được một phần sự thật, không khí trong phòng bệnh trở nên nặng trĩu. Thương Thiên Dực ngồi cạnh giường, siết chặt tay cô, ánh mắt vẫn còn hằn lên sự dằn vặt và hối lỗi. Diệp Linh Nhi nhìn anh, cố gắng sắp xếp lại những mảnh ký ức hỗn loạn vừa ùa về. Trái tim cô vẫn nhói đau theo từng đợt ký ức, nhưng giờ đây, nỗi đau đó không còn đơn thuần là sự hành hạ thể xác, mà là nỗi đau của sự thật. Thiên Dực, anh có còn nhớ những gì lão Hồ đã nói không? Diệp Linh Nhi khẽ hỏi, giọng còn yếu ớt, về bức thư tuyệt mệnh của tổ tiên anh, và lời tiên tri. Thương Thiên Dực gật đầu, khuôn mặt anh Tuấn tối sầm lại. Anh nhớ, anh đã quá ngu ngốc, quá mù quáng. Anh đã tin vào những lời dối trá, để nỗi hận thù dẫn lối. Anh đưa tay vuốt nhẹ mái tóc cô, ánh mắt tràn đầy sự đau khổ. Anh đã làm những điều tồi tệ với em, Linh Nhi.
em có ghét anh không? Diệp Linh Nhi nhìn thẳng vào mắt anh. Có ghét không? Có chứ. Những hình phạt tàn nhẫn, những lời nói cay độc, những ngày tháng cô phải chịu đựng sự hành hạ vô lý, làm sao cô có thể không ghét? Nhưng sâu thẳm trong lòng, sau khi những ký ức về kiếp trước hiện về, cô lại cảm thấy một nỗi xót xa vô hạn cho anh. Anh cũng là nạn nhân của một âm mưu, của một sự lừa dối kinh khủng. Ghét, có lẽ là có một chút. Cô nói thật lòng, rồi khẽ lắc đầu. Nhưng em cũng thương anh, Thiên Dực. Em biết anh cũng là nạn nhân. Nỗi hận thù đó đã dày vò anh suốt bao nhiêu kiếp rồi. Lời nói của Diệp Linh Nhi như gỡ bỏ một tảng đá đè nặng trong lòng Thương Thiên Dực. Anh ôm lấy cô thật chặt, vùi mặt vào hõm vai cô. Cảm ơn em, Linh Nhi. Cảm ơn em đã tha thứ cho anh. Hơi ấm từ cơ thể cô, mùi hương hoa nhài thoang thoảng từ tóc cô, tất cả đều khiến anh cảm thấy bình yên đến lạ lùng, một sự bình yên mà anh chưa từng cảm nhận được trong suốt cuộc đời này. Trong những ngày tiếp theo, khi Diệp Linh Nhi dần hồi phục, Thương Thiên Dực đã dành toàn bộ thời gian của mình để chăm sóc cô và tìm hiểu sự thật. Anh không chỉ nghe lão Hồ kể lại, mà còn đích thân tìm kiếm những tài liệu cổ xưa trong gia tộc Thương, những ghi chép bị niêm phong kỹ lưỡng, những thứ mà trước đây anh chưa từng quan tâm vì bị nỗi hận thù che mờ. Anh tìm thấy bức thư tuyệt mệnh của tổ tiên Thương gia. Từng nét chữ cổ kính, run rẩy, kể về một âm mưu phản bội lớn, về một thế lực hắc ám muốn thao túng quyền lực. Quan trọng hơn, bức thư còn nhắc đến người con gái mang hoa mẫu đơn, người đã hy sinh thân mình để cứu vãn một phần huyết mạch Thương gia, và nhắn nhủ con cháu đời sau phải tìm ra sự thật, minh oan cho cô. Cùng lúc đó, Diệp Linh Nhi cũng tiếp tục có những cơn đau tim bí ẩn. Mỗi cơn đau lại như một cánh cửa mở ra một phần ký ức của kiếp trước. Cô không chỉ thấy cảnh mình hy sinh, mà còn thấy rõ hơn về kẻ đã thao túng mọi thứ. Đó là một nhân vật quyền lực, một trưởng lão trong triều đình, người đã lợi dụng lòng tin của tướng quân Thương để hãm hại ông và gia tộc. Người này có một đặc điểm nhận dạng rõ ràng, một nốt ruồi son nhỏ trên khóe mắt phải và một ánh mắt hiểm độc. Những ký ức này không chỉ giúp Diệp Linh Nhi hiểu rõ hơn về quá khứ của mình, mà còn giúp cô nhận diện kẻ thù thực sự. Một buổi tối, khi Thương Thiên Dực đang đọc những tài liệu cổ trong thư phòng, Diệp Linh Nhi bước vào. Cô đã hồi phục khá nhiều, dù sắc mặt vẫn còn xanh xao. Thiên Dực, em đã nhớ ra một vài điều quan trọng, cô nói, giọng điệu nghiêm túc. Kẻ đã hãm hại anh và gia tộc anh trong kiếp trước, em đã nhìn thấy hắn trong những ký ức của mình. Thương Thiên Dực lập tức ngẩng đầu lên, ánh mắt sắc bén. Hắn là ai? Diệp Linh Nhi hít một hơi thật sâu. Hắn là một trưởng lão trong triều đình, có nốt ruồi son ở khóe mắt. Hắn rất xảo quyệt, và hắn đã gieo rắc sự hiểu lầm về em để che đậy tội ác của mình. Hắn muốn anh và gia tộc anh tự diệt vong trong hận thù. Thương Thiên Dực suy tư, một nốt ruồi son ở khóe mắt. Anh lập tức nhớ đến một trong những đối tác kinh doanh lâu năm của Thương gia hiện tại, trưởng lão Trần, người luôn tỏ vẻ trung thành và đáng tin cậy. Trần lão là một nhân vật có quyền lực và tầm ảnh hưởng lớn trong giới kinh doanh, luôn đứng sau các phi vụ lớn của Thương gia, và dường như là người có thể điều khiển mọi thông tin. Ánh mắt anh lóe lên sự nghi ngờ. Trưởng lão Trần, Thương Thiên Dực lẩm bẩm. Hắn luôn tỏ ra là người ủng hộ Thương gia, nhưng hắn lại có một nốt ruồi son ở khóe mắt. Anh lập tức lục tìm một bức ảnh cũ chụp chung với các đối tác. Quả nhiên, trưởng lão Trần có một nốt ruồi son nhỏ ở khóe mắt phải, và ánh mắt ông ta trong bức ảnh đó có một vẻ gian xảo khó tả. Lão Hồ đã nói rằng kẻ thù vẫn còn tồn tại ở kiếp này, và ở rất gần anh. Diệp Linh Nhi tiếp lời. Có lẽ nào, hắn chính là trưởng lão Trần. Thương Thiên Dực đứng dậy, vẻ mặt anh đầy sự phẫn nộ. Nếu hắn là kẻ đứng sau tất cả, thì hắn sẽ phải trả giá cho những gì đã gây ra. Hắn đã hủy hoại gia tộc Thương, và còn gieo rắc nỗi hận thù mù quáng vào lòng ta, khiến ta suýt chút nữa đã giết chết ân nhân của mình. Mâu thuẫn nội tâm của Thương Thiên Dực giờ đây đã hoàn toàn chuyển hóa thành sự phẫn nộ và quyết tâm.
Anh không còn bị giằng xé giữa hận thù và sự thật nữa. Anh đã biết ai là kẻ thù thực sự, và anh sẽ không bao giờ để hắn tiếp tục thao túng số phận của anh và Diệp Linh Nhi. Anh nhìn sang Diệp Linh Nhi, ánh mắt anh giờ đây tràn đầy sự dịu dàng và quyết tâm bảo vệ. Linh Nhi, chúng ta sẽ cùng nhau đối mặt với hắn. Anh sẽ không bao giờ để em phải chịu tổn thương nữa. Diệp Linh Nhi gật đầu, cô biết đây là một trận chiến cam go, nhưng cô không còn cảm thấy đơn độc nữa. Bên cạnh Thương Thiên Dực, người đàn ông đã từng hành hạ cô, nhưng giờ đây lại là người bảo vệ cô cảm thấy an toàn hơn bao giờ hết. Cả hai cùng nắm tay nhau, đối mặt với tương lai đầy thử thách. Từ giờ phút này, họ không chỉ là vợ chồng trên danh nghĩa, mà còn là đồng minh, là những người cùng nhau chiến đấu để vén màn sự thật, hóa giải nghiệp chướng và tìm thấy hạnh phúc đích thực. Cuộc hành trình tìm kiếm công lý và tình yêu của họ đã chính thức bước vào giai đoạn quyết định. Những ngày tiếp theo, sự thật về trưởng lão Trần ngày càng được làm rõ qua những cuộc điều tra bí mật của Thương Thiên Dực. Với năng lực và quyền lực của mình, anh dễ dàng truy vết những giao dịch tài chính đáng ngờ, những cuộc gặp gỡ khuất tất của trưởng lão Trần với các thế lực ngầm. Càng đi sâu, Thương Thiên Dực càng bàng hoàng nhận ra một âm mưu quy mô lớn, tinh vi hơn rất nhiều so với những gì anh từng tưởng tượng. Trưởng lão Trần không chỉ liên quan đến sự sụp đổ của Thương gia kiếp trước, mà còn đang ngấm ngầm thao túng và hãm hại Thương gia ở kiếp này, nhằm mục đích độc chiếm tài sản và quyền lực. Hắn đã gieo rắc sự hiểu lầm về Diệp gia, biến Diệp Linh Nhi thành mục tiêu của nỗi hận thù mù quáng của Thương Thiên Dực, nhằm che giấu tội ác thực sự của mình. Diệp Linh Nhi, dù vẫn còn yếu, cũng dốc sức hỗ trợ Thương Thiên Dực. Những cơn đau tim của cô vẫn xuất hiện, nhưng giờ đây cô không còn sợ hãi chúng nữa. Cô xem chúng như những cánh cửa dẫn lối đến những ký ức quan trọng, giúp cô nhìn rõ hơn về bản chất của trưởng lão Trần và những gì đã xảy ra. Cô nhớ lại cách hắn đã giả mạo chứng cứ, cách hắn đã kích động lòng thù hận của tướng quân Thương, và cả cách hắn đã giật dây những kẻ phản bội trong chính gia tộc Thương. Thiên Dực, em đã nhìn thấy rõ ràng hắn ở kiếp trước, Diệp Linh Nhi nói, đôi mắt cô ánh lên vẻ kiên định, dù sắc mặt vẫn còn nhợt nhạt. Hắn là một kẻ độc ác và xảo quyệt. Hắn đã lợi dụng lòng tin của cha anh, của gia tộc anh, để đạt được mục đích của mình. Hắn muốn gia tộc Thương tự diệt vong trong nỗi đau và sự nghi ngờ. Thương Thiên Dực siết chặt tay cô. Anh sẽ không để hắn đạt được mục đích đó nữa. Anh sẽ bắt hắn phải trả giá cho tất cả những gì hắn đã gây ra. Nỗi hận thù giờ đây đã được chuyển hóa thành một ngọn lửa của sự chính nghĩa. Anh không còn hận Diệp Linh Nhi, mà anh căm phẫn kẻ đã gây ra mọi đau khổ cho cả hai. Anh lập tức lên kế hoạch vạch trần trưởng lão Trần. Tuy nhiên, trưởng lão Trần là một kẻ cáo già, hắn đã xây dựng một mạng lưới quyền lực vững chắc và luôn hành động rất cẩn trọng. Trong lúc Thương Thiên Dực đang chuẩn bị bằng chứng để công khai vạch mặt trưởng lão Trần, một sự việc kinh hoàng đã xảy ra. Diệp Linh Nhi, trong nỗ lực tìm kiếm thêm bằng chứng về mối liên hệ giữa trưởng lão Trần và những kẻ phản bội trong quá khứ, đã lén lút tiếp cận một kho lưu trữ tài liệu cổ của Thương gia mà lão Hồ đã gợi ý. Đó là một nơi ít người lui tới, nằm sâu dưới lòng đất, chứa đựng những bí mật đã bị chôn vùi qua nhiều thế kỷ. Cô tin rằng có một cuốn sổ ghi chép mật của tổ tiên Thương gia bị thất lạc, trong đó có thể chứa đựng những bằng chứng cuối cùng để buộc tội trưởng lão Trần. Cô biết mình đang mạo hiểm, nhưng cô không thể ngồi yên nhìn Thương Thiên Dực một mình gánh vác mọi chuyện. Cô muốn tự tay mình vén màn sự thật, không chỉ để minh oan cho bản thân, mà còn để giúp Thương Thiên Dực thoát khỏi nỗi ám ảnh quá khứ. Khi Diệp Linh Nhi vừa tìm thấy một cuốn sổ da cũ kỹ nằm ẩn sâu trong một góc tối, một bóng đen bất ngờ xuất hiện phía sau cô. Một bàn tay thô bạo bịt miệng cô lại, và một mùi hương lạ xộc vào mũi khiến cô choáng váng. Cô cố gắng chống cự, nhưng cơ thể yếu ớt của cô không thể nào sánh được với sức mạnh của kẻ tấn công. Cuốn sổ rơi xuống đất, mở ra trang đầu tiên, hiện rõ nét chữ viết tay cổ xưa. Đó chính là cuốn sổ ghi chép mật mà cô đang tìm kiếm.
Kẻ tấn công không nói một lời, hắn nhanh chóng kéo Diệp Linh Nhi đi, mất hút trong bóng tối. Cả chỉ diễn ra trong vài giây ngắn ngủi. Khi Thương Thiên Dực gọi điện cho Diệp Linh Nhi, nhưng không thấy cô nghe máy, linh cảm xấu bất chợt ập đến. Anh lập tức liên lạc với Lão Hồ và nhận được tin Diệp Linh Nhi đã tự ý đi đến kho lưu trữ tài liệu cổ. Anh lao ngay đến đó, tim đập thình thịch. Khi bước vào kho, anh thấy cánh cửa bật mở và cuốn sổ ra nằm chỏng chơ trên nền đất lạnh lẽo. Vết máu khô trên sàn nhà như một nhát dao đâm thẳng vào tim anh. Linh Nhi, anh gầm lên, giọng nói vang vọng khắp không gian tối tăm. Nỗi sợ hãi tột cùng bỗng chốc chiếm lấy tâm trí anh. Anh đã hứa sẽ bảo vệ cô, nhưng anh đã không làm được. Cùng lúc đó, Thương Thiên Dực nhận được một cuộc gọi nặc danh. Giọng nói qua điện thoại bị bóp méo, nhưng anh vẫn có thể nhận ra sự độc ác và chế giễu. Tổng tài Thương, vợ yêu của ngài đang ở trong tay chúng tôi. Nếu ngài muốn cô ta sống sót, hãy làm theo lời chúng tôi. Ngài sẽ phải giao nộp toàn bộ tài sản của Thương gia và công khai nhận tội trước toàn thể công chúng rằng chính Thương gia đã gây ra mọi tội ác. Ngược lại, ngài sẽ không bao giờ nhìn thấy cô ta nữa. Thương Thiên Dực siết chặt điện thoại, đôi mắt anh đỏ ngầu. Hắn đã ra tay rồi. Hắn không chỉ muốn tài sản, hắn còn muốn hủy hoại danh tiếng của Thương gia, muốn anh phải quỳ gối nhận tội, thay cho những tội ác của hắn. Nỗi đau khổ, sự giằng xé nội tâm lại một lần nữa, trỗi dậy trong lòng Thương Thiên Dực, nhưng lần này không phải là hận thù, mà là sự đối mặt trực tiếp với sự thật, anh đã ngược đãi ân nhân cứu mạng mình. Giờ đây, người con gái đó lại đang phải chịu khổ vì anh, vì những bí mật mà anh đang cố gắng phơi bày. Cảnh action, Thương Thiên Dực không chần chừ một giây phút nào. Anh không cần biết đối phương là ai, nhưng anh biết rằng Diệp Linh Nhi đang gặp nguy hiểm. Anh không thể để mất cô một lần nữa. Anh lập tức huy động toàn bộ lực lượng an ninh của Thương gia, ra lệnh truy tìm dấu vết của trưởng lão Trần và những kẻ liên quan. Anh cũng đích thân dẫn đầu, tự mình xông vào sào huyệt mà hắn đã giam giữ Diệp Linh Nhi. Sào huyệt của trưởng lão Trần là một nhà kho cũ kỹ bị bỏ hoang ở ngoại ô thành phố, được ngụy trang rất kỹ lưỡng. Khi Thương Thiên Dực và đội cận vệ của mình đột nhập, một cuộc giao tranh dữ dội đã nổ ra. Tiếng súng nổ, tiếng la hét vang vọng khắp nhà kho. Thương Thiên Dực, dù mang trong mình sự tức giận và lo lắng tột độ, vẫn giữ được sự bình tĩnh đáng sợ của một vị tổng tài quyền lực. Anh chiến đấu như một con thú bị thương, không hề chùn bước trước bất kỳ kẻ cản đường nào. Anh xông thẳng vào bên trong, tìm kiếm Diệp Linh Nhi. Hắn nhìn thấy cô bị trói chặt vào một chiếc ghế, miệng bị bịt kín, đôi mắt cô tràn đầy sự sợ hãi. Trưởng lão Trần đứng đó, khuôn mặt nhếch nhác, nở nụ cười đầy hiểm độc. Ồ, tổng tài Thương, ngài đến nhanh thật đấy. Ngài có vẻ rất quan tâm đến cô vợ của mình nhỉ. Chắc hẳn ngài không muốn cô ta phải chịu khổ, đúng không? Thương Thiên Dực gầm lên, ánh mắt anh tóe lửa. Thả cô ấy ra. Kẻ phản bội thực sự là ngươi. Ngươi đã lừa dối ta, đã hại gia tộc Thương, và còn dám bắt cóc cô ấy. Trưởng lão Trần phá lên cười. Ha, ngươi đã biết rồi sao? Thú vị, nhưng đã quá muộn rồi. Ngươi không thể làm gì được ta đâu. Hắn rút ra một con dao găm sáng loáng, kề vào cổ Diệp Linh Nhi. Nếu ngươi không giao nộp tất cả, cô ta sẽ phải chết ngay lập tức. Thương Thiên Dực lao đến như một tia chớp, nhưng bị một nhóm sát thủ cản lại. Anh chiến đấu điên cuồng, không quan tâm đến những vết thương đang rỉ máu trên cơ thể. Một lưỡi kiếm sắc lạnh bất ngờ chém tới từ phía sau. Thương Thiên Dực kịp thời tránh được, nhưng vẫn bị thương ở vai. Máu đỏ thấm qua chiếc áo sơ mi trắng, nhưng anh không hề nao núng. Điều quan trọng nhất bây giờ là cứu Diệp Linh Nhi. Cuối cùng, bằng một đòn tấn công mạnh mẽ, Thương Thiên Dực đánh gục những kẻ cản đường, rồi lao thẳng về phía trưởng lão Trần. Hắn ta hoảng sợ, vội vàng đẩy Diệp Linh Nhi ra và bỏ chạy. Thương Thiên Dực không đuổi theo hắn ngay lập tức. Anh lao đến bên Diệp Linh Nhi, gỡ dây trói và băng bịt miệng cho cô. Linh Nhi, em có sao không? Anh hỏi, giọng nói đầy lo lắng.
Diệp Linh Nhi nhìn anh, nước mắt trào ra. Thiên Dực, anh bị thương rồi. Cô đưa tay chạm vào vết thương đang rỉ máu trên vai anh. Không sao, Thương Thiên Dực đáp, khuôn mặt anh đầy vẻ kiên cường. Quan trọng là em an toàn. Anh ôm chặt lấy cô, cảm nhận hơi ấm từ cơ thể cô. Sau tất cả những gì đã xảy ra, anh đã đối mặt với sự thật, anh đã ngược đãi ân nhân cứu mạng mình. Và giờ đây, anh phải chuộc lỗi, phải bảo vệ cô bằng mọi giá. Kẻ thù thực sự đã lộ diện. Cuộc chiến vẫn chưa kết thúc, nhưng Thương Thiên Dực đã không còn cô đơn nữa. Anh và Diệp Linh Nhi, hai linh hồn bị định mệnh trêu đùa, sẽ cùng nhau đối mặt với trưởng lão Trần, vén màn âm mưu xuyên suốt 7 kiếp luân hồi và tìm lại công bằng cho chính mình. Sau trận chiến kinh hoàng tại nhà kho bỏ hoang, Thương Thiên Dực đưa Diệp Linh Nhi trở về biệt thự trong tình trạng cả hai đều kiệt sức và bị thương. Diệp Linh Nhi, dù hoảng sợ, nhưng lại cảm thấy một sự nhẹ nhõm vô cùng khi nhìn thấy Thương Thiên Dực chiến đấu để bảo vệ cô. Vết thương trên vai anh rỉ máu, nhưng ánh mắt anh lại kiên định và tràn đầy sự dịu dàng khi nhìn cô. Thiên Dực, anh có sao không? Vết thương của anh, cô lo lắng, đưa tay chạm nhẹ vào vết máu trên áo anh. Thương Thiên Dực khẽ lắc đầu, nụ cười hiếm hoi xuất hiện trên môi anh. Anh không sao, quan trọng là em an toàn, Linh Nhi. Về đến biệt thự, Lão Hồ đã chờ sẵn với đội ngũ y tế. Thương Thiên Dực được chăm sóc vết thương, còn Diệp Linh Nhi được trấn an tinh thần và kiểm tra sức khỏe tổng quát. Lúc này, trưởng lão Trần đã bỏ trốn, nhưng Thương Thiên Dực biết rằng hắn sẽ không thể lẩn trốn mãi. Giờ đây, mọi thứ đã rõ ràng. Hắn chính là kẻ đứng sau tất cả, kẻ đã gieo rắc nỗi hận thù và sự hiểu lầm giữa anh và Diệp Linh Nhi. Trong căn phòng riêng của Diệp Linh Nhi, Thương Thiên Dực ngồi cạnh giường cô. Anh nhìn cô, ánh mắt chứa đựng hàng ngàn lời muốn nói. Linh Nhi, anh xin lỗi, anh bắt đầu, giọng nói trầm khàn. Anh đã quá ngu ngốc, đã để nỗi hận thù mù quáng che mắt. Anh đã làm tổn thương em rất nhiều. Diệp Linh Nhi nắm lấy tay anh. Em biết, Thiên Dực, nhưng em cũng biết, anh không cố ý. Anh cũng là nạn nhân của trưởng lão Trần. Cô khẽ thở dài. Những ký ức về kiếp trước, em đã nhìn thấy rõ ràng. Em thấy mình đã hy sinh thế nào để bảo vệ anh, để giữ lại huyết mạch Thương gia. Em thấy mình đã tự đâm lưỡi kiếm vào ngực để tạo ra bằng chứng giả, để anh có thể trốn thoát an toàn. Lời nói của Diệp Linh Nhi như một nhát dao nữa đâm vào trái tim Thương Thiên Dực. Anh siết chặt tay cô, nỗi ân hận cuộn trào mãnh liệt hơn bao giờ hết. Anh đã ép cô chịu những hình phạt kinh hoàng, những nỗi đau cả về thể xác lẫn tinh thần, mà không biết rằng cô đã từng chịu đựng nỗi đau còn lớn hơn thế để cứu mạng anh. Anh xin lỗi, Linh Nhi, anh sẽ không bao giờ để em chịu đau khổ thêm nữa. Anh sẽ bù đắp cho em tất cả. Diệp Linh Nhi khẽ lắc đầu. Không cần bù đắp, Thiên Dực. Điều em muốn là sự thật được phơi bày, và những nghiệp chướng này được hóa giải. Chúng ta không thể cứ mãi chìm đắm trong hận thù. Thương Thiên Dực gật đầu. Anh biết, anh đã ra lệnh truy lùng trưởng lão Trần. Hắn sẽ phải trả giá cho tất cả. Anh ngừng một lát, rồi nói tiếp. Nhưng, có một điều mà anh vẫn không thể hiểu. Tại sao, nếu em đã hy sinh vì anh, thì ký ức của anh lại bị bóp méo đến vậy? Tại sao anh lại tin rằng em là kẻ phản bội? Lão Hồ, người vừa bước vào phòng, lên tiếng. Tổng tài, điều này liên quan đến một lời nguyền cổ xưa và cả một loại tà thuật đã được trưởng lão Trần sử dụng. Hắn không chỉ muốn hủy hoại gia tộc Thương, mà còn muốn phá vỡ mối nhân duyên của người và cô chủ, để người mãi mãi lạc lối trong hận thù và không thể hóa giải được nghiệp chướng của kiếp trước. Lời nguyền, Diệp Linh Nhi hỏi, cô chưa từng nghe về điều này. Lão Hồ gật đầu. Đúng vậy, khi tiểu thư Diệp gia hy sinh, linh hồn cô đã chịu một phần nguyền rủa từ những kẻ phản bội, khiến ký ức về sự hy sinh đó bị che lấp, và cô chủ ở kiếp này phải mang căn bệnh tim để gánh chịu nỗi đau của kiếp trước. Còn tướng Quân Thương, do nỗi đau mất mát và sự căm phẫn quá lớn, đã bị gieo rắc một loại tà thuật vào tâm trí, khiến người luôn tin rằng kẻ đã hy sinh vì mình chính là kẻ phản bội.
Loại tà thuật này được truyền từ đời này sang đời khác, khiến nỗi hận thù cứ thế lớn dần qua mỗi kiếp luân hồi. Thương Thiên Dực siết chặt tay. Vậy ra, hắn đã không chỉ hủy hoại gia tộc, mà còn muốn hủy hoại cả linh hồn của chúng ta. Ánh mắt anh tràn đầy sự căm phẫn tột độ. Vậy làm thế nào để hóa giải lời nguyền đó? Làm thế nào để giải thoát chúng ta khỏi nghiệp chướng này? Lão Hồ nhìn cả hai. Có một cách, theo lời tiên tri cổ xưa, khi cả hai linh hồn nhận ra sự thật, họ phải cùng nhau đối mặt với kẻ đã tạo ra lời nguyền, và cùng nhau hóa giải nó bằng tình yêu và sự tha thứ chân chính. Chỉ khi đó, bánh xe luân hồi mới có thể xoay chuyển theo một hướng khác, và họ mới có thể bắt đầu một kiếp sống mới, không hận thù. Diệp Linh Nhi nhìn Thương Thiên Dực. Chúng ta sẽ làm được, Thiên Dực. Em tin chúng ta sẽ làm được. Thương Thiên Dực gật đầu, một tia hy vọng lóe lên trong đôi mắt anh. Anh không còn là tổng tài lạnh lùng và tàn nhẫn của trước đây nữa. Anh đã thay đổi, không chỉ vì tình yêu, mà còn vì sự thật, vì sự chuộc lỗi. Anh sẽ làm mọi thứ để bảo vệ em, Linh Nhi. Và anh sẽ không bao giờ để kẻ đó làm hại chúng ta nữa. Hai người nắm chặt tay nhau, như thể truyền cho nhau sức mạnh và niềm tin. Họ biết rằng con đường phía trước sẽ không dễ dàng. Trưởng lão Trần là một kẻ nguy hiểm, và lời nguyền cổ xưa cũng không phải là thứ có thể hóa giải trong một sớm một chiều. Nhưng giờ đây, họ không còn đơn độc. Họ có nhau, có tình yêu vừa chớm nở, nhưng lại sâu sắc đến mức có thể vượt qua mọi rào cản. Trong những ngày Diệp Linh Nhi dần hồi phục, Thương Thiên Dực đã làm một điều khiến cô bất ngờ. Anh tự trừng phạt mình. Anh để cô đối xử với anh như anh từng làm với cô. Em hãy ra lệnh cho anh đi, Linh Nhi, anh nói, quỳ gối trước mặt cô, ánh mắt chân thành đến mức cô không thể từ chối. Hãy bắt anh đứng dưới mưa, hãy bắt anh nhịn đói, hãy bắt anh làm bất cứ điều gì mà anh đã từng bắt em làm. Chỉ có như vậy, anh mới có thể cảm nhận được nỗi đau của em, và hy vọng có thể chuộc lỗi một phần nào đó. Diệp Linh Nhi nhìn anh, nước mắt trào ra. Cô không thể nào ra lệnh cho anh làm những điều tàn nhẫn đó. Cô đã trải qua, cô hiểu nỗi đau đó. Nhưng cô cũng hiểu, anh đang cần được giải thoát khỏi gánh nặng tội lỗi trong lòng. Thiên Dực, em không muốn anh phải chịu khổ. Nhưng nếu đó là cách để anh cảm thấy tốt hơn, thì anh có thể làm một việc. Thương Thiên Dực ngước nhìn cô, đầy mong chờ. Việc gì? Diệp Linh Nhi mỉm cười nhẹ, nụ cười đầu tiên sau bao ngày đau khổ. Anh hãy hát cho em nghe bài đồng dao đó. Bài đồng dao mà em đã hát cho anh trong cơn mê. Thương Thiên Dực ngỡ ngàng. Bài đồng dao đó, anh đã nghe cô hát khi anh lên cơn hoảng loạn ở kiếp trước, khi anh bị thương. Anh đã nghe cô hát trong giấc mơ của mình. Và giờ đây, anh, người đàn ông lạnh lùng, tàn nhẫn, lại phải hát nó cho cô. Anh hít một hơi thật sâu, giọng hát trầm khàn, đôi khi còn lạc đi vì xúc động. Mẫu đơn ơi, hoa của lòng son. 7 kiếp luân hồi, nghĩa tình không phai. Hận thù như gió, cuốn đi mây bay. Tìm về chân ái, vạn kiếp không rời. Từng lời ca, từng giai điệu vang lên trong căn phòng, mang theo sự chuộc lỗi, sự hối hận và tình yêu vừa chớm nở của Thương Thiên Dực. Diệp Linh Nhi nhắm mắt lại, cảm nhận giai điệu quen thuộc đó. Những ký ức của kiếp trước hiện về, không còn đau đớn mà ấm áp lạ kỳ. Cô nhớ lại cảm giác được bảo vệ, được yêu thương bởi vị tướng quân kiên cường, nhưng cũng rất dịu dàng. Giờ đây, người tướng quân đó, người đàn ông cô đã hy sinh vì lại đang hát cho cô nghe, để chuộc lỗi và hàn gắn những vết thương lòng. Đó chính là sự hóa giải hận thù, không phải bằng sự trừng phạt, mà bằng tình yêu và sự thấu hiểu. Cả hai đều biết rằng, hành trình phía trước sẽ còn nhiều thử thách, nhưng giờ đây họ đã có niềm tin và sức mạnh để cùng nhau vượt qua. Sau những lời thú nhận và sự hóa giải ban đầu, Thương Thiên Dực không lãng phí một giây phút nào. Nỗi hận thù cũ đã tan biến, thay vào đó là một ngọn lửa của sự căm phẫn dành cho trưởng lão Trần và quyết tâm bảo vệ Diệp Linh Nhi. Anh lập tức triệu tập một cuộc họp khẩn cấp với các thành viên chủ chốt của tập đoàn Thương Thị, bao gồm cả lão Hồ.
Trưởng lão Trần không chỉ là kẻ thù của gia tộc chúng ta trong kiếp này, mà còn là kẻ đứng sau mọi bi kịch của gia tộc Thương suốt 7 kiếp luân hồi. Thương Thiên Dực tuyên bố, giọng nói anh vang dội và đầy uy lực, khác hẳn với vẻ lạnh lùng vô cảm thường ngày. Anh trình bày những bằng chứng mà anh và Diệp Linh Nhi đã tìm được, những ghi chép cổ xưa của tổ tiên, những giao dịch tài chính mờ ám, và cả những ký ức về nốt ruồi son ở khóe mắt của trưởng lão Trần mà Diệp Linh Nhi đã nhìn thấy trong các giấc mơ. Ban đầu, một số thành viên còn hoài nghi bởi trưởng lão Trần có vị trí quá vững chắc và luôn tỏ ra là người trung thành. Tuy nhiên, lão Hồ đã lên tiếng xác nhận, bổ sung thêm những thông tin chi tiết về lời nguyền và tà thuật đã được sử dụng để thao túng ký ức của Thương Thiên Dực. Lão Hồ giải thích cách mà trưởng lão Trần, với tư cách là một hậu duệ của kẻ thù năm xưa, đã tiếp tục âm mưu phá hoại Thương gia qua nhiều thế hệ, duy trì nỗi hận thù sai lầm để che giấu tội ác của chính mình. Trưởng lão Trần đã lợi dụng lòng tin của mọi người. Hắn đã gieo rắc sự ngờ vực giữa các thành viên gia tộc, lợi dụng các mối quan hệ để thao túng thị trường và thâu tóm tài sản của Thương gia một cách bí mật. Thương Thiên Dực nói tiếp, ánh mắt anh tóe lửa. Hắn không chỉ muốn tài sản, mà còn muốn hủy hoại cả danh tiếng và linh hồn của gia tộc Thương. Anh đưa ra kế hoạch chi tiết để vạch trần và bắt trưởng lão Trần phải trả giá. Kế hoạch bao gồm việc công khai mọi bằng chứng trước báo giới và các cơ quan chức năng, đồng thời phong tỏa toàn bộ tài sản và mạng lưới kinh doanh của hắn. Trong khi Thương Thiên Dực đang chuẩn bị cho cuộc chiến công khai, Diệp Linh Nhi, dù vẫn còn yếu, lại bất ngờ gặp một biến cố mới. Cô đang đi dạo trong vườn hoa mẫu đơn mà Thương Thiên Dực vừa cho trồng, một khu vườn nhỏ nhưng mang ý nghĩa biểu tượng sâu sắc về tình yêu và sự hàn gắn. Cô cảm thấy một cơn đau tim dữ dội bất chợt ập đến, mạnh hơn bất kỳ lần nào trước đó. Cơn đau không chỉ ở tim, mà còn lan ra toàn bộ cơ thể, như thể hàng ngàn mũi kim đang đâm xuyên qua da thịt. Diệp Linh Nhi ngã khuỵu xuống, cố gắng bấu víu lấy một gốc hoa mẫu đơn. Trong cơn đau đớn tột cùng, những ký ức cuối cùng, những mảnh ghép quan trọng nhất của kiếp trước hiện ra rõ nét như một thước phim quay chậm. Cô thấy cảnh trưởng lão họ Thương, người được kính trọng nhất gia tộc, lại chính là kẻ đã tiếp tay cho trưởng lão Trần. Người này, với vẻ ngoài hiền từ và đáng kính, lại là một kẻ phản bội đội lốt, ngấm ngầm cấu kết với kẻ thù để hãm hại chính gia tộc mình. Hắn ta không chỉ thao túng tài chính, mà còn là kẻ đã trực tiếp truyền tà thuật lên Thương Thiên Dực ở kiếp trước, làm sai lệch ký ức của anh về Diệp Linh Nhi. Cô cũng thấy rõ cảnh mình, sau khi tự đâm mình để cứu Thương Thiên Dực, đã bị trưởng lão Trần và trưởng lão họ Thương kia giam cầm, ép buộc phải chịu đựng sự đau đớn và mang tiếng oan để che giấu tội ác của chúng. Đó là một sự thật kinh hoàng, kẻ phản bội thực sự không chỉ là trưởng lão Trần, mà còn có một nhân vật quyền lực khác, một trưởng lão của chính họ Thương, kẻ đang tồn tại ở kiếp này, và thậm chí còn là đối tác kinh doanh quan trọng nhất của Thương Thiên Dực hiện tại. Diệp Linh Nhi choàng tỉnh, mồ hôi lạnh toát ra. Không thể nào, trưởng lão gia, chính là hắn. Cô thì thầm, đôi mắt mở to đầy kinh hãi. Trưởng lão gia là người cô chú trọng vì sự đáng kính và luôn ủng hộ Thương Thiên Dực. Hắn đã đóng vai trò là cố vấn cho anh, giúp đỡ anh trong nhiều phi vụ lớn. Ai có thể ngờ, kẻ đó lại chính là một trong những kẻ chủ mưu. Cùng lúc đó, chuông điện thoại của Diệp Linh Nhi reo vang. Đó là một số lạ. Cô do dự một chút, rồi nhấc máy. Alo. Một giọng nói trầm thấp vang lên, quen thuộc đến đáng sợ. Cô Diệp, cô đã biết rồi sao? Thật đáng tiếc. Cô không nên can thiệp vào chuyện của người lớn. Đó chính là giọng nói của trưởng lão gia. Hắn không còn giả vờ là người tốt nữa, mà lộ rõ bản chất hiểm độc. Ta biết cô và Thương Thiên Dực đang âm thầm điều tra ta. Nhưng đã quá muộn rồi. Bây giờ, cô sẽ phải trả giá cho sự tò mò của mình. Ngay lập tức, Diệp Linh Nhi nghe thấy tiếng cửa phòng bật mở. Cô quay lại, một bóng người cao lớn đứng ở đó, ánh mắt hắn lạnh lẽo, trên tay hắn là một khẩu súng lục.
không phải trưởng lão Trần, mà là một trong những tay sai của trưởng lão gia. Xin lỗi cô Diệp, tổng tài Thương sẽ không bao giờ tìm thấy cô nữa đâu. Hắn nói, rồi lao đến. Cảnh action Diệp Linh Nhi, dù yếu ớt, vẫn cố gắng chạy trốn. Cô biết mình phải báo cho Thương Thiên Dực. Cô lao ra khỏi cửa, chạy về phía vườn hoa mẫu đơn. Tên sát thủ đuổi theo sát nút. Cô chạy, chạy không ngừng nghỉ, trái tim đập thình thịch trong lồng ngực, không phải vì bệnh tim, mà vì nỗi sợ hãi tột cùng. Trong khi đó, Thương Thiên Dực đang ở trong phòng họp, chuẩn bị công bố mọi bằng chứng chống lại trưởng lão Trần. Bỗng nhiên, điện thoại của anh rung lên. Đó là cuộc gọi từ hệ thống an ninh của biệt thự. Tổng tài, có kẻ lạ mặt đột nhập vào biệt thự. Cô chủ Diệp Linh Nhi đang gặp nguy hiểm. Thương Thiên Dực đứng bật dậy, chiếc ghế đổ rầm. Cái gì? Anh gầm lên, ánh mắt anh tóe lửa. Bảo vệ Linh Nhi bằng mọi giá. Ta đến ngay. Anh lao ra khỏi phòng họp như một cơn gió, bỏ lại phía sau những gương mặt bàng hoàng của các thành viên. Anh chạy như điên trong hành lang, về phía vườn hoa mẫu đơn. Tiếng súng nổ vang lên khiến tim anh thắt lại. Linh Nhi, Linh Nhi, anh gào lên. Khi anh đến nơi, anh nhìn thấy Diệp Linh Nhi đang chạy trốn khỏi tên sát thủ. Tên sát thủ nhắm bắn, một viên đạn sượt qua vai Diệp Linh Nhi, khiến cô ngã nhào. Thương Thiên Dực không nghĩ nhiều. Anh lao thẳng về phía tên sát thủ, không màng đến sự an toàn của bản thân. Anh tấn công hắn như một con mãnh thú, đôi mắt anh đỏ ngầu. Tên sát thủ không ngờ Thương Thiên Dực lại xuất hiện nhanh đến vậy, và lại còn trực tiếp ra tay. Hắn bị Thương Thiên Dực đánh bật ra, rồi bất ngờ rút dao găm. Nam chính một mình xông vào xào huyệt giải cứu nữ chính, bị thương nặng. Thương Thiên Dực và tên sát thủ giao chiến ác liệt. Tên sát thủ rất lão luyện, nhưng Thương Thiên Dực lại chiến đấu bằng cả sinh mạng mình, bằng nỗi lo sợ mất đi Diệp Linh Nhi, bằng sự phẫn nộ tột cùng đối với những kẻ đã dám động đến cô. Anh tung ra những đòn hiểm hóc, không để lại đường lui cho đối phương. Cuối cùng, anh áp đảo được tên sát thủ, đánh gục hắn xuống đất. Nhưng trong lúc chiến đấu, tên sát thủ đã kịp đâm một nhát dao vào bụng Thương Thiên Dực. Anh khẽ rên lên, nhưng vẫn cố gắng đứng vững. Máu thấm ra từ vết thương, lan rộng trên chiếc áo sơ mi trắng của anh. Anh không quan tâm đến vết thương của mình. Anh lao đến bên Diệp Linh Nhi, ôm chặt lấy cô. Em có sao không, Linh Nhi? Anh hỏi, giọng nói khản đặc. Diệp Linh Nhi nhìn vết thương trên bụng anh, nước mắt trào ra. Thiên Dực, anh bị thương rồi. Anh bị thương nặng rồi. Cô run rẩy, tay cô ấn mạnh vào vết thương đang chảy máu của anh, cố gắng cầm máu. Thương Thiên Dực nở nụ cười yếu ớt, máu từ khóe miệng anh rỉ ra. Không sao, chỉ cần em an toàn là được. Anh ôm chặt lấy cô, cảm nhận hơi ấm từ cơ thể cô. Lão Hồ và các vệ sĩ cũng vừa kịp đến nơi. Họ nhanh chóng khống chế tên sát thủ và đưa Thương Thiên Dực đi cấp cứu. Trên đường đến bệnh viện, Diệp Linh Nhi ôm chặt lấy anh, nước mắt cô không ngừng rơi. Anh đã hy sinh vì cô, đã bất chấp nguy hiểm để bảo vệ cô. Nỗi hận thù của kiếp trước đã hoàn toàn được hóa giải bằng hành động dũng cảm và tình yêu chân thành của anh ở kiếp này. Giờ đây, chỉ còn một mục tiêu duy nhất, tìm ra trưởng lão Trần và trưởng lão Gia, vén màn toàn bộ âm mưu và hóa giải nghiệp chướng đã đeo bám họ suốt 7 kiếp luân hồi. Thương Thiên Dực đã đối mặt với sự thật, anh đã ngược đãi ân nhân cứu mạng mình. Giờ đây, anh đã chứng minh rằng anh sẵn sàng hy sinh tất cả để bảo vệ cô. Cuộc chiến vẫn tiếp diễn, nhưng tình yêu của họ đã trở thành một ngọn hải đăng, dẫn lối họ vượt qua mọi khó khăn. Thương Thiên Dực được đưa vào phòng cấp cứu ngay lập tức. Diệp Linh Nhi ngồi ngoài, gương mặt tái nhợt, đôi mắt sưng húp vì khóc. Cô nắm chặt bàn tay mình, những mảnh ký ức về kiếp trước cứ thế ùa về, rõ ràng hơn bao giờ hết, hòa quyện với thực tại đau đớn. Cô nhớ lại cảm giác lo lắng đến tột cùng khi Thương Thiên Dực kiếp tướng quân bị trọng thương, và giờ đây, cảm giác ấy lại tái hiện nguyên vẹn khi anh nằm trong phòng mổ vì bảo vệ cô. Lão Hồ đứng bên cạnh, ánh mắt ông đầy vẻ thương xót khi nhìn Diệp Linh Nhi. Cô chủ, người đừng lo lắng quá.
tổng tài sẽ không sao đâu. Người đã sống sót qua 7 kiếp luân hồi, sẽ không dễ dàng gục ngã như vậy. Diệp Linh Nhi ngẩng đầu nhìn Lão Hồ. Lão Hồ, ông có thể kể cho tôi nghe mọi thứ không? Mọi thứ về kiếp trước, về âm mưu của trưởng lão Trần và trưởng lão gia. Tôi muốn biết tất cả. Cô cần sự thật, cần hiểu rõ mọi chuyện để có thể đối mặt với tương lai. Lão Hồ gật đầu. Đã đến lúc rồi, cô chủ. Mọi chuyện bắt đầu từ hơn 700 năm trước, vào thời Thương Triều hùng mạnh. Và rồi, Lão Hồ bắt đầu kể một câu chuyện dài và đầy bi kịch về quá khứ luân hồi của họ. Một câu chuyện mà cả Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi đều đã phải gánh chịu hậu quả suốt bao nhiêu kiếp. Hồi ức toàn bộ kiếp trước hiện ra. Kiếp trước, tổng tài Thương là tướng quân Thương Thiên Dực, một vị tướng quân trẻ tuổi, tài ba, được hoàng đế tin tưởng và bách tính yêu mến. Người là niềm tự hào của gia tộc Thương, một gia tộc trung quân ái quốc, quyền thế bậc nhất. Còn cô chủ, người là Diệp Thanh Lam, tiểu thư của Diệp gia, một gia tộc đối trọng với Thương gia về quyền lực, nhưng lại vô cùng thanh liêm và chính trực. Tuy nhiên, hai gia tộc lại có mối quan hệ thâm tình, và tướng quân Thương cùng tiểu thư Diệp Thanh Lam, vốn là thanh mai trúc mã, đã được định ước hôn nhân từ thuở nhỏ. Trưởng lão Trần, khi đó là thái phó Trần Hiển, một kẻ có dã tâm và mưu mô xảo quyệt. Hắn ta luôn khao khát quyền lực tối cao, nhưng lại không thể đối đầu trực diện với Thương gia và Diệp gia. Hắn ta đã bí mật cấu kết với trưởng lão gia, khi đó là thượng thư Lương Bách, một kẻ tham lam và đố kỵ, mang trong mình dòng máu Thương gia, nhưng lại bị ghen ghét bởi tài năng của tướng quân Thương. Hai kẻ này đã lên một âm mưu kinh thiên động địa, nhằm hủy diệt cả hai gia tộc để độc chiếm triều chính. Thái phó Trần Hiển và thượng thư Lương Bách đã vu oan cho tướng quân Thương tội danh mưu phản, làm giả chứng cứ và bí mật đầu độc hoàng đế. Tướng quân Thương bị triều đình truy nã gắt gao, gia tộc Thương đứng trước nguy cơ bị chu di cửu tộc. Trong lúc dầu sôi lửa bỏng đó, Diệp Thanh Lam, cô chủ của kiếp trước, đã bất chấp hiểm nguy, bất chấp danh dự gia tộc để cứu tướng quân Thương. Cô đã bí mật liên lạc với ông già này, Lão Hồ, khi đó là người thân cận của Diệp gia, và cùng nhau vạch ra một kế hoạch liều lĩnh. Cô đã dùng thân mình che chắn cho tướng quân Thương khỏi một mũi tên độc trong trận chiến cuối cùng. Vết sẹo hoa mẫu đơn trên cổ tay cô chính là minh chứng cho sự hy sinh đó. Sau khi tướng quân Thương thoát hiểm, cô đã tự nguyện mang tội danh phản bội, tự đâm lưỡi kiếm vào ngực để tạo ra một bằng chứng giả, khiến triều đình và bách tính tin rằng cô là kẻ đã cấu kết với tướng quân Thương, nhưng sau đó lại phản bội anh ta. Hành động đó của cô không chỉ đánh lạc hướng kẻ thù, mà còn giúp tướng quân Thương có thời gian trốn thoát và xây dựng lực lượng phản công. Nhưng đổi lại, Diệp Thanh Lam phải chịu đựng sự hành hạ tàn khốc, bị giam cầm trong ngục tối, mang tiếng xấu muôn đời. Thượng thư Lương Bách, kẻ mang dòng máu Thương gia, nhưng lại muốn hủy hoại chính gia tộc mình, đã đích thân thực hiện một loại tà thuật cổ xưa lên tướng quân Thương, khi anh đang bị thương nặng và suy yếu tinh thần. Tà thuật đó đã bóp méo ký ức của anh về Diệp Thanh Lam, biến cô thành kẻ phản bội trong tâm trí anh, khiến anh mang nỗi hận thù sâu sắc qua nhiều kiếp luân hồi. Hắn ta muốn tướng quân Thương mãi mãi chìm trong đau khổ và nghi ngờ, không thể tìm được sự thật. Sau khi tướng quân Thương trốn thoát, ông đã phải trải qua nhiều năm tháng ẩn mình, xây dựng lại lực lượng. Trong thời gian đó, Diệp Thanh Lam đã âm thầm chịu đựng nỗi oan ức và sự hành hạ, cho đến khi chút hơi thở cuối cùng trong ngục tối. Tướng quân Thương cuối cùng cũng đã lật đổ được thái phó Trần Hiển và thượng thư Lương Bách, minh oan cho gia tộc mình. Nhưng nỗi đau mất Diệp Thanh Lam, cùng với ký ức sai lệch về sự phản bội của cô, đã trở thành một vết sẹo không thể xóa nhòa trong trái tim anh, và nỗi hận thù đó đã đi theo anh qua từng kiếp. Lão Hồ ngừng lời, ánh mắt ông nhìn xa xăm, như thể đang sống lại những ký ức đau buồn đó. Và giờ đây, sau 7 kiếp luân hồi, người và cô chủ đã gặp lại nhau. Trưởng lão Trần và trưởng lão gia ở kiếp này chính là hóa thân của thái phó Trần Hiển và thượng thư Lương Bách. Bọn chúng vẫn tiếp tục âm mưu phá hoại Thương gia
và vẫn muốn người và cô chủ không thể hóa giải được nghiệp chướng. Căn bệnh tim của cô chủ chính là di chứng của vết thương chí mạng mà cô chủ đã chịu ở kiếp trước, và những cơn đau tim đó chính là cánh cửa dẫn lối đến những ký ức bị chôn vùi. Diệp Linh Nhi nghe lão Hồ kể, nước mắt cô không ngừng tuôn rơi. Mọi thứ đã rõ ràng. Nỗi oan ức không còn là của riêng cô, mà là của cả hai người. Cô đã hy sinh thân phận, hy sinh cuộc đời mình để cứu anh, và anh lại bị lừa dối để hận thù cô. Vậy làm thế nào để hóa giải tất cả, lão Hồ? Cô hỏi, giọng nói khản đặc. Lão Hồ nhìn cô và cánh cửa phòng cấp cứu nơi Thương Thiên Dực đang nằm. Lời nguyền chỉ có thể bị phá vỡ khi cả hai người, bằng tình yêu và sự tha thứ chân chính, cùng nhau đối mặt với kẻ thù thực sự, vén màn toàn bộ âm mưu, và cùng nhau hóa giải những nút thắt của nghiệp chướng. Quan trọng nhất là sự tha thứ, không chỉ tha thứ cho kẻ thù, mà còn tha thứ cho chính bản thân mình, vì những sai lầm đã gây ra. Đúng lúc đó, đèn phòng cấp cứu vụt tắt. Bác sĩ bước ra, vẻ mặt mệt mỏi nhưng ánh mắt đầy hy vọng. Tổng tài đã qua cơn nguy kịch, viên đạn đã được gắp ra, nhưng anh ấy cần thời gian để hồi phục. Diệp Linh Nhi thở phào nhẹ nhõm, cô cảm thấy như vừa trút được gánh nặng ngàn cân. Cô vội vã chạy vào phòng bệnh, nhìn thấy Thương Thiên Dực đang nằm đó, gương mặt anh tái nhợt, nhưng hơi thở đã đều đặn. Cô nắm lấy tay anh, đặt lên má mình. Thiên Dực, anh đã không sao rồi. Vài ngày sau, Thương Thiên Dực dần hồi phục. Diệp Linh Nhi kể cho anh nghe tất cả những gì lão Hồ đã nói. Thương Thiên Dực lắng nghe, đôi mắt anh đỏ ngầu. Nỗi căm phẫn dành cho trưởng lão Trần và trưởng lão Gia bùng lên dữ dội. Thì ra, tất cả là do bọn chúng. Bọn chúng đã lừa dối ta, đã khiến ta hành hạ ân nhân của mình. Anh siết chặt tay thành quyền. Khi vết thương dần lành, Thương Thiên Dực bất ngờ quỳ gối trước mặt Diệp Linh Nhi. Cô giật mình. Thiên Dực, anh đang làm gì vậy? Anh ngẩng đầu lên, ánh mắt anh tràn đầy sự hối lỗi và đau khổ. Linh Nhi, anh xin lỗi. Anh xin lỗi vì tất cả những gì anh đã làm với em. Anh đã khiến em phải chịu đựng nỗi đau không đáng có. Anh đã đối xử với em như một kẻ thù, trong khi em lại là người đã hy sinh cả sinh mạng để cứu anh. Anh rút ra một con dao găm nhỏ, sắc lạnh. Em hãy trừng phạt anh đi. Em hãy dùng con dao này, đâm vào tim anh, như anh đã từng làm em đau khổ. Hoặc em hãy bắt anh phải trải qua tất cả những gì anh đã ép em chịu đựng. Anh sẽ không phản kháng. Diệp Linh Nhi nhìn con dao trong tay anh, rồi nhìn gương mặt đau khổ của anh. Nước mắt cô trào ra. Cô không thể làm điều đó. Cô không phải là kẻ thù của anh, và cô cũng không muốn trở thành một kẻ độc ác. Thiên Dực, anh đứng dậy đi. Em không thể làm điều đó. Anh lắc đầu. Không, anh phải được trừng phạt. Anh không thể sống với tội lỗi này. Diệp Linh Nhi đưa tay nhẹ nhàng lấy con dao từ tay anh, đặt nó xuống bàn. Cô quỳ xuống đối diện anh, ôm lấy gương mặt anh. Thiên Dực, trừng phạt không phải là cách để hóa giải hận thù. Tha thứ mới là cách. Cô nhìn sâu vào mắt anh. Anh đã đau khổ đủ rồi. Em cũng đã đau khổ đủ rồi. Chúng ta hãy cùng nhau tha thứ cho kẻ đã gây ra tội ác, và tha thứ cho chính bản thân mình vì đã bị lừa dối. Cô đứng dậy, kéo anh đứng lên. Điều em muốn anh làm không phải là tự trừng phạt, mà là cùng em đối mặt với trưởng lão Trần và trưởng lão Gia. Cùng em vén màn sự thật và cùng em phá vỡ lời nguyền này. Chúng ta sẽ cùng nhau hóa giải nghiệp chướng bằng tình yêu và sự thấu hiểu. Thương Thiên Dực nhìn cô, đôi mắt anh tràn đầy sự biết ơn và tình yêu. Anh ôm chặt lấy cô. Được, anh sẽ làm mọi thứ mà em muốn. Chúng ta sẽ cùng nhau đối mặt với tất cả. Giờ đây, hận thù đã thực sự được hóa giải, không phải bằng sự trả thù, mà bằng sự thấu hiểu, lòng bao dung và tình yêu chân chính. Hai linh hồn đã từng bị chia cắt bởi định mệnh và sự lừa dối, giờ đây đã tìm thấy nhau, sẵn sàng cùng nhau vượt qua mọi thử thách để tìm kiếm hạnh phúc đích thực. Sau khoảnh khắc hóa giải hận thù đầy cảm động, Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi không còn chìm đắm trong đau khổ hay tự dằn vặt.
Họ cùng nhau vạch ra một kế hoạch tỉ mỉ để đối phó với trưởng lão Trần và trưởng lão Gia, hai kẻ đã giật dây mọi bi kịch xuyên suốt 7 kiếp luân hồi. Thương Thiên Dực, với sự nhạy bén và quyền lực của một tổng tài, đã chuẩn bị kỹ lưỡng mọi bằng chứng, từ những tài liệu tài chính gian lận của trưởng lão Trần đến những ghi chép cổ xưa của gia tộc Thương, được Diệp Linh Nhi giải mã qua những ký ức của cô. Diệp Linh Nhi giờ đây đã hiểu rõ vai trò của mình, không còn là cô gái yếu đuối phải chịu đựng. Cô trở thành một đồng minh kiên cường, cùng Thương Thiên Dực phân tích các thông tin, gợi nhớ những chi tiết nhỏ nhặt từ ký ức cổ xưa để bổ sung vào bức tranh âm mưu. Trưởng lão Gia là kẻ thâm độc hơn nhiều, Thiên Dực, Diệp Linh Nhi nói, đôi mắt cô ánh lên sự cảnh giác. Hắn là một con rắn độc ẩn mình dưới lớp vỏ bọc đáng kính. Hắn ta luôn tỏ ra trung thành để dễ dàng thao túng anh và gia tộc. Thương Thiên Dực gật đầu, vẻ mặt anh lạnh lùng. Anh đã quá tin tưởng hắn. Hắn đã lợi dụng lòng tin của anh để phá hoại từ bên trong. Anh nhớ lại những lần trưởng lão Gia gợi ý anh đưa ra các quyết định quan trọng, những lời khuyên tưởng chừng như vô hại, nhưng lại đẩy Thương gia vào những tình huống bất lợi. Chúng ta sẽ không để hắn thoát tội. Kế hoạch của họ là tổ chức một cuộc họp hội đồng quản trị đặc biệt của Thương thị, mời tất cả các đối tác và cổ đông quan trọng, bao gồm cả trưởng lão Trần và trưởng lão Gia. Đây sẽ là sân khấu để họ phơi bày toàn bộ sự thật trước công chúng, bóc trần bộ mặt thật của hai kẻ phản bội. Ngày diễn ra cuộc họp, không khí tại tòa nhà Thương thị căng thẳng đến nghẹt thở. Các phóng viên vây kín bên ngoài, những tin đồn về sự bất ổn nội bộ của tập đoàn lớn nhất, Đế Đô lan truyền như cháy rừng. Bên trong phòng họp, trưởng lão Trần và trưởng lão Gia ngồi đối diện Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi, vẻ mặt của cả hai đều tỏ ra bình tĩnh, thậm chí là ngạo mạn. Trưởng lão Trần vẫn giữ nụ cười giả tạo thường thấy, còn trưởng lão Gia thì ánh mắt lấp lánh sự tinh quái ẩn sâu. Chúng không biết rằng đây chính là ngày tận thế của chúng. Thương Thiên Dực bước lên bục phát biểu, ánh mắt anh quét qua toàn bộ hội trường, dừng lại ở trưởng lão Trần và trưởng lão Gia. Kính thưa các vị cổ đông và đối tác, giọng anh vang dội, đầy uy quyền, hôm nay tôi triệu tập cuộc họp này không chỉ để thảo luận về tình hình kinh doanh, mà còn để vén màn một sự thật đã bị che giấu suốt nhiều thế kỷ. Trưởng lão Trần nhếch mép, cười khẩy, hắn nghĩ rằng Thương Thiên Dực đang cố tạo ấn tượng. Tổng tài Thương, xin ngài hãy đi thẳng vào vấn đề. Thời gian của chúng ta rất quý báu. Thương Thiên Dực phớt lờ lời khiêu khích của hắn. Anh ra hiệu cho lão Hồ, và một màn hình lớn phía sau, anh bắt đầu hiển thị những bằng chứng đầu tiên. Đó là những tài liệu kế toán giả mạo, những hợp đồng mờ ám, và những khoản tiền khổng lồ bị biển thủ từ quỹ của Thương thị, tất cả đều có chữ ký và dấu vân tay của trưởng lão Trần. Khuôn mặt của trưởng lão Trần dần biến sắc, sự tự tin ban đầu tan biến, thay vào đó là sự hoảng loạn. Những bằng chứng này cho thấy trưởng lão Trần đã lợi dụng vị trí của mình để biển thủ tài sản của Thương thị, gây ra những tổn thất nghiêm trọng cho tập đoàn, Thương Thiên Dực nói, giọng anh lạnh lùng. Nhưng đây mới chỉ là bề nổi của tảng băng chìm. Anh quay sang Diệp Linh Nhi, cô gật đầu. Diệp Linh Nhi bước đến bên cạnh Thương Thiên Dực, thu hút mọi ánh nhìn. Cô cầm trong tay một cuốn sổ da cũ kỹ, chính là cuốn sổ ghi chép mật mà cô đã tìm thấy trước khi bị bắt cóc. Thưa các vị, Diệp Linh Nhi bắt đầu, giọng nói cô tuy nhẹ nhàng nhưng lại chứa đựng sức mạnh lay động lòng người. Tôi xin được trình bày những bằng chứng về một âm mưu đã kéo dài suốt 7 kiếp luân hồi. Trưởng lão Gia, từ nãy đến giờ vẫn giữ vẻ mặt bình thản, bỗng nhiên biến sắc khi thấy cuốn sổ trong tay Diệp Linh Nhi. Hắn ta biết cuốn sổ đó chứa đựng những bí mật khủng khiếp nhất của hắn. Cô Diệp, cô đang nói gì vậy? Cô có bằng chứng gì mà lại nói những lời hoang đường như vậy? Hắn cố gắng ngắt lời, giọng điệu đầy vẻ khinh miệt. Diệp Linh Nhi nhìn thẳng vào hắn, đôi mắt cô ánh lên sự kiên định. Tôi có bằng chứng. Bằng chứng được ghi lại trong cuốn sổ này và trong chính ký ức của tôi. Cô mở cuốn sổ và lão Hồ bắt đầu trình chiếu những hình ảnh được phục chế từ những ghi chép cổ xưa.
Đó là hình ảnh của Thái Phó Trần Hiển và Thượng thư Lương Bách cùng với những kế hoạch tàn độc của chúng để hãm hại Thương gia. Và rõ ràng nhất là những nét vẽ về một người đàn ông có nốt ruồi son ở khóe mắt, kẻ đã thao túng mọi chuyện. Trưởng lão gia, Diệp Linh Nhi nói, giọng cô vang lên rõ ràng trong không gian tĩnh lặng. Hắn ta chính là hóa thân của Thượng thư Lương Bách, kẻ đã cấu kết với Thái Phó Trần Hiển để hãm hại Thương gia ở kiếp trước. Hắn ta đã đích thân sử dụng tà thuật để bóp méo ký ức của tướng quân Thương, khiến anh ấy tin rằng tôi là kẻ phản bội. Và hắn ta, ở kiếp này, vẫn tiếp tục âm mưu phá hoại Thương gia từ bên trong. Cả phòng họp chìm vào sự hỗn loạn. Mọi người xì xào, bàn tán, những ánh mắt kinh ngạc và phẫn nộ đổ dồn về phía trưởng lão Trần và trưởng lão gia. Trưởng lão Trần sợ hãi tột độ, hắn ta vội vàng đứng dậy, định bỏ trốn. Nhưng Thương Thiên Dực đã chuẩn bị sẵn. Đội cận vệ đã được bố trí kín đáo, lập tức chặn đứng mọi lối thoát. Cảnh action, nam chính và nữ chính cùng đối mặt với kẻ thù thực sự, vén màn âm mưu xuyên suốt 7 kiếp luân hồi. Trưởng lão gia thấy không thể thoát được, liền cười lớn, một nụ cười điên loạn và độc ác. Ha ha, các ngươi đã biết rồi sao? Thì sao chứ? Dù các ngươi có biết sự thật, thì cũng không thể làm gì được ta. Ta đã gieo rắc sự hỗn loạn và đau khổ cho gia tộc Thương suốt 7 kiếp. Các ngươi nghĩ có thể phá vỡ lời nguyền này sao? Hắn ta bất ngờ rút ra một lọ thuốc nhỏ, định tự sát để không bị bắt sống. Nhưng Thương Thiên Dực đã nhanh hơn. Anh lao đến, đánh bật lọ thuốc ra khỏi tay hắn. Trưởng lão gia giận dữ, hắn ta tấn công Thương Thiên Dực bằng một chiêu thức võ công cổ truyền mà hắn ta đã học được từ kiếp trước. Hắn không chỉ là một lão già xảo quyệt mà còn là một cao thủ. Cuộc giao tranh nảy lửa diễn ra giữa Thương Thiên Dực và trưởng lão gia. Thương Thiên Dực dù vết thương chưa lành hẳn, nhưng với sự phẫn nộ và quyết tâm bảo vệ Diệp Linh Nhi, anh chiến đấu hết sức mình. Diệp Linh Nhi đứng bên cạnh, cô không còn là người quan sát bị động. Cô sử dụng những ký ức từ kiếp trước, những kiến thức về các chiêu thức võ công cổ xưa mà cô đã học được để hỗ trợ Thương Thiên Dực. Thiên Dực, hắn ta có một điểm yếu ở chân trái. Cô hét lên. Chiêu thức này có thể vô hiệu hóa đòn tấn công của hắn. Thương Thiên Dực lắng nghe lời Diệp Linh Nhi, anh lập tức thay đổi chiêu thức, tập trung tấn công vào điểm yếu của trưởng lão gia. Cuối cùng, sau một đòn quyết định, Thương Thiên Dực đánh gục trưởng lão gia. Hắn ta ngã vật xuống đất, không còn sức lực để chống cự. Trưởng lão Trần thấy trưởng lão gia đã bị bắt, cũng lập tức bị khống chế. Toàn bộ phòng họp chìm vào im lặng. Mọi người đều bàng hoàng trước những gì vừa xảy ra. Sự thật đã được phơi bày. Kẻ thù thực sự đã lộ diện. Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi đứng cạnh nhau. Dù mệt mỏi nhưng ánh mắt họ ánh lên sự chiến thắng và niềm hy vọng. Họ đã cùng nhau đối mặt với kẻ thù, cùng nhau vén màn âm mưu xuyên suốt 7 kiếp luân hồi. Đây không chỉ là chiến thắng của họ, mà còn là chiến thắng của sự thật, của tình yêu và sự tha thứ. Nghiệp chướng đã đeo bám họ suốt bao nhiêu kiếp, giờ đây đã có thể được hóa giải. Sau cuộc đối đầu kịch tính tại phòng họp, trưởng lão gia và trưởng lão Trần đã bị bắt giữ. Bộ mặt thật của chúng được phơi bày trước toàn thể giới thượng lưu. Tin tức về âm mưu kéo dài 7 kiếp luân hồi, về sự lừa dối tinh vi và nỗi hận thù mù quáng đã gây chấn động dư luận. Tập đoàn Thương Thị đã tổ chức họp báo công khai, minh oan cho Diệp Linh Nhi và gia tộc Diệp, đồng thời cung cấp đầy đủ bằng chứng về tội ác của hai kẻ phản bội. Thương Thiên Dực, với vai trò là tổng tài, đã đích thân đứng ra xin lỗi Diệp Linh Nhi trước toàn thể công chúng, tuyên bố tình yêu và sự bảo vệ vĩnh viễn dành cho cô. Dù đã chiến thắng kẻ thù, nhưng Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi vẫn biết rằng thử thách lớn nhất của họ vẫn còn ở phía trước, hóa giải lời nguyền nghiệp chướng đã đeo bám họ suốt 7 kiếp. Lão Hồ, với kiến thức sâu rộng về những bí ẩn cổ xưa, đã giải thích rằng việc bắt giữ kẻ thù chỉ là bước đầu. Để phá vỡ hoàn toàn lời nguyền, họ cần phải thực hiện một nghi lễ cổ xưa,
Một nghi lễ đòi hỏi sự hợp nhất của hai linh hồn và lòng tin tuyệt đối vào tình yêu. Theo lời tiên tri, nghi lễ này phải được thực hiện tại nơi khởi nguyên, một địa điểm linh thiêng ẩn mình đã bị lãng quên từ rất lâu. Lão Hồ nói, ánh mắt ông đầy vẻ trang nghiêm. Đó là nơi mà lời nguyền đã được tạo ra, và cũng là nơi duy nhất có thể hóa giải nó. Nghi lễ đòi hỏi sự thuần khiết trong tình yêu và sự tha thứ trọn vẹn. Nếu có bất kỳ sự nghi ngờ hay hận thù nào còn tồn tại trong lòng, nghi lễ sẽ thất bại và lời nguyền sẽ mãi mãi đeo bám hai người. Thương Thiên Dực nhìn Diệp Linh Nhi, bàn tay anh siết chặt tay cô. Chúng ta sẽ làm được, Linh Nhi. Anh tin vào tình yêu của chúng ta. Diệp Linh Nhi gật đầu, dù trong lòng vẫn có chút lo lắng. Cô biết rằng việc tha thứ hoàn toàn cho những kẻ đã gây ra đau khổ cho cô và Thương Thiên Dực là một điều không hề dễ dàng. Những hình phạt, những lời sỉ nhục mà cô đã phải chịu đựng vẫn còn ám ảnh. Nhưng cô cũng biết chỉ có tha thứ mới thực sự giải thoát được cả hai. Dưới sự dẫn dắt của Lão Hồ, Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi bắt đầu hành trình tìm đến nơi khởi nguyên. Đó là một ngôi đền cổ bị bỏ hoang, nằm sâu trong một khu rừng già, được bao phủ bởi màn sương huyền bí và những tán cây cổ thụ hàng ngàn năm tuổi. Đường đi hiểm trở, những cạm bẫy thiên nhiên và cả những ảo ảnh do tàn dư của lời nguyền để lại, cố gắng ngăn cản họ. Trên đường đi, Diệp Linh Nhi vẫn thỉnh thoảng có những cơn đau tim, nhưng giờ đây, cô đã học cách kiểm soát chúng, biến chúng thành những chỉ dẫn. Mỗi lần cơn đau ập đến, cô lại thấy rõ hơn về sự đau khổ của Thương Thiên Dực trong các kiếp trước, về nỗi cô đơn, sự dày vò mà anh phải chịu đựng khi tin rằng mình bị phản bội. Chính những ký ức đó giúp cô thấu hiểu anh hơn và củng cố thêm niềm tin vào sự tha thứ. Thương Thiên Dực luôn ở bên cạnh cô, dìu dắt cô qua những con đường khó khăn. Anh không ngừng thể hiện sự quan tâm, dịu dàng và tình yêu sâu sắc của mình. Linh Nhi, em có mệt không? Chúng ta nghỉ một lát nhé. Anh hỏi, gương mặt đầy vẻ lo lắng. Anh cẩn thận băng bó những vết chầy xước nhỏ trên tay cô, đút cho cô từng miếng thức ăn. Anh không còn vẻ lạnh lùng của một tổng tài quyền lực, mà trở thành một người đàn ông ấm áp, tận tụy, sẵn sàng hy sinh tất cả vì người mình yêu. Diệp Linh Nhi nhìn anh, trái tim cô rung động. Em không sao, Thiên Dực. Em biết anh đang cố gắng rất nhiều. Em cũng sẽ cố gắng. Cô nhớ lại cảnh anh đã quỳ gối xin lỗi cô, nhớ lại cách anh đã bất chấp nguy hiểm để cứu cô khỏi tay trưởng lão gia. Những hành động đó đã xóa nhòa đi mọi hận thù còn sót lại trong lòng cô. Sau nhiều ngày băng rừng vượt suối, họ cuối cùng cũng đến được nơi khởi nguyên. Ngôi đền cổ kính hiện ra giữa màn sương, mang theo vẻ uy nghiêm và cổ kính đến đáng sợ. Bên trong, một bàn thờ đá lớn được đặt ở trung tâm, và những hình vẽ kỳ lạ bao phủ khắp các bức tường, kể về một câu chuyện tình yêu bi kịch và một lời nguyền kinh khủng. Đây là nơi mà mọi thứ bắt đầu, và cũng là nơi mọi thứ sẽ kết thúc, Lão Hồ nói, giọng ông vang vọng trong không gian tĩnh lặng. Để thực hiện nghi lễ, cả hai người phải đặt tay lên bàn thờ đá và cùng nhau niệm chú. Quan trọng nhất là trái tim của hai người phải hoàn toàn hướng về tình yêu và sự tha thứ. Không một chút hận thù nào được phép tồn tại. Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi nhìn nhau. Họ hít một hơi thật sâu, rồi cùng nhau bước đến bàn thờ đá. Họ đặt bàn tay của mình lên phiến đá lạnh lẽo. Diệp Linh Nhi cảm thấy một luồng năng lượng mạnh mẽ chạy qua cơ thể mình. Những ký ức cuối cùng về kiếp trước hiện lên rõ ràng hơn bao giờ hết, bao gồm cả những giây phút đau khổ nhất, những khoảnh khắc cô bị trưởng lão Trần và trưởng lão gia hành hạ. Sự tức giận thoáng qua trong lòng cô. Nhớ kỹ, cô chủ, tha thứ, hãy tha thứ, Lão Hồ khẽ nhắc nhở. Diệp Linh Nhi nhắm mắt lại, cô hít một hơi thật sâu. Cô nhớ lại hình ảnh Thương Thiên Dực đã quỳ gối xin lỗi cô, nhớ lại ánh mắt hối hận của anh. Cô nhớ lại cách anh đã bất chấp tính mạng để cứu cô. Cô không thể để nỗi hận thù nhỏ nhoi còn sót lại này phá hỏng tất cả. Cô tập trung vào hình ảnh bông hoa mẫu đơn, biểu tượng của sự hy sinh và tình yêu vĩnh cửu. Tôi tha thứ, cô thầm nhủ.
Tôi tha thứ cho tất cả. Tôi tha thứ cho trưởng lão Trần, tôi tha thứ cho trưởng lão Gia, và tôi tha thứ cho chính mình. Thương Thiên Dực cũng cảm nhận được những luồng năng lượng xoáy vào tâm trí anh. Anh thấy rõ hình ảnh mình đã từng hành hạ Diệp Linh Nhi, từng lời nói độc ác, từng hình phạt tàn nhẫn. Nỗi đau khổ và sự tự trách lại dâng lên. Anh đã làm gì vậy? Anh tự hỏi. Nhưng rồi, anh nhìn sang Diệp Linh Nhi, nhìn ánh mắt kiên định của cô. Anh nhớ lại những nụ cười hiếm hoi của cô trong những ngày tháng bị hành hạ, nhớ lại cách cô đã tha thứ cho anh. Tôi tha thứ, anh cũng thầm nhủ. Tôi tha thứ cho những kẻ đã lừa dối tôi, và tôi tha thứ cho chính mình vì đã mù quáng. Họ cùng nhau niệm chú, những lời chú cổ xưa vang vọng trong ngôi đền. Năng lượng từ bàn thờ đá bao trùm lấy hai người, tạo thành một luồng sáng ấm áp. Vết sẹo hoa mẫu đơn trên cổ tay Diệp Linh Nhi bỗng nhiên phát sáng rực rỡ, và mặt dây chuyền hình hoa mẫu đơn trên ngực Thương Thiên Dực cũng tỏa ra ánh sáng tương tự. Hai luồng sáng hòa quyện vào nhau, tạo thành một vòng xoáy năng lượng khổng lồ. Khi lời chú kết thúc, luồng sáng dần tan biến. Diệp Linh Nhi cảm thấy một sự nhẹ nhõm vô cùng, như thể gánh nặng ngàn cân đã được trút bỏ. Căn bệnh tim của cô, vốn đã hành hạ cô suốt bao năm, giờ đây không còn nữa. Trái tim cô đập khỏe mạnh, đều đặn. Thương Thiên Dực cũng cảm thấy một sự thanh thản lạ kỳ. Nỗi ám ảnh về sự phản bội đã hoàn toàn biến mất khỏi tâm trí anh. Anh cảm thấy một sự bình yên sâu sắc, một tình yêu thuần khiết dành cho Diệp Linh Nhi. Họ nhìn nhau, nụ cười hạnh phúc nở trên môi. Lời nguyền đã được hóa giải, nghiệp chướng đã được phá vỡ. Bánh xe luân hồi đã xoay chuyển, mang đến cho họ một cơ hội mới, một kiếp sống mới, không còn hận thù. Họ đã đối mặt với thử thách cuối cùng và đã vượt qua nó bằng tình yêu và sự tha thứ chân chính. Từ giờ phút này, họ sẽ bắt đầu một cuộc đời mới, một cuộc đời tràn ngập hạnh phúc và tình yêu. Sau khi hoàn thành nghi lễ hóa giải lời nguyền tại nơi khởi nguyên, Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi trở về biệt thự Thương gia, mang theo sự thanh thản và niềm hạnh phúc chưa từng có. Mọi gánh nặng từ quá khứ, những ám ảnh của 7 kiếp luân hồi đã hoàn toàn tan biến. Căn bệnh tim của Diệp Linh Nhi đã khỏi hẳn, và những cơn đau quặn thắt đã không còn hành hạ cô. Trong đôi mắt Thương Thiên Dực, nỗi hận thù đã được thay thế bằng tình yêu thuần khiết và sự dịu dàng vô hạn. Biệt thự Thương gia, vốn từng là nhà tù dát vàng đối với Diệp Linh Nhi, giờ đây tràn ngập tiếng cười và không khí ấm áp. Cô không còn là vợ hợp đồng, mà là phu nhân Thương gia được yêu thương và trân trọng. Thương Thiên Dực dành hết thời gian rảnh rỗi cho cô. Anh đưa cô đi khắp nơi, bù đắp cho những ngày tháng cô đã chịu khổ. Họ cùng nhau đi du lịch, khám phá những vùng đất mới và tận hưởng những khoảnh khắc bình yên bên nhau. Linh Nhi, em muốn đi đâu? Anh sẽ đưa em đến đó, Thương Thiên Dực nói, ánh mắt anh tràn đầy sự cưng chiều khi họ đang ngồi trong phòng khách, cùng nhau xem một cuốn album ảnh. Diệp Linh Nhi mỉm cười, đi đâu cũng được, miễn là có anh ở bên. Cô dựa đầu vào vai anh, cảm nhận hơi ấm và sự an toàn. Em chưa bao giờ nghĩ mình có thể hạnh phúc đến vậy, Thiên Dực. Cứ ngỡ mình sẽ mãi mãi sống trong đau khổ và oan ức. Thương Thiên Dực siết chặt tay cô. Anh cũng vậy, Linh Nhi. Anh cứ ngỡ mình sẽ mãi mãi sống trong hận thù và sự dày vò. Em là ánh sáng đã đưa anh thoát khỏi bóng tối đó. Trưởng lão Trần và trưởng lão Gia đã phải chịu sự trừng phạt thích đáng cho tội ác của mình. Với những bằng chứng rõ ràng và sự hỗ trợ của lão Hồ cùng các thành viên trung thành của Thương gia, hai kẻ này đã bị kết án và phải đối mặt với công lý. Tập đoàn Thương Thị đã vượt qua được cuộc khủng hoảng và thậm chí còn phát triển mạnh mẽ hơn dưới sự lãnh đạo của Thương Thiên Dực, người đã học được bài học quý giá về lòng tin và sự tha thứ. Một ngày nọ, khi Diệp Linh Nhi đang dạo bước trong vườn hoa mẫu đơn của biệt thự, nơi đã chứng kiến sự khởi đầu của những biến cố, và cũng là nơi cô tìm thấy những mảnh ký ức cuối cùng, cô nhìn thấy lão Hồ đang tưới cây. Ông vẫn vẻ mặt trầm ngâm, nhưng ánh mắt ông đã bớt đi phần u buồn. Lão Hồ, cảm ơn ông rất nhiều, Diệp Linh Nhi nói. Nếu không có ông,
có lẽ chúng tôi sẽ không bao giờ biết được sự thật. Lão Hồ khẽ mỉm cười, một nụ cười hiền hậu. Đó là sứ mệnh của lão. Giờ đây, hai người đã hóa giải được nghiệp chướng, lời nguyền đã được phá bỏ. Lão cũng có thể an lòng. Diệp Linh Nhi thắc mắc, lời nguyền đã phá bỏ rồi, vậy ông có còn nhiệm vụ gì nữa không? Lão Hồ nhìn lên bầu trời, ánh mắt ông ánh lên vẻ huyền bí. Sứ mệnh của lão đã hoàn thành, lão cũng đã đến lúc phải trở về nơi thuộc về mình. Nhưng hai người hãy nhớ, tình yêu chân chính và sự tha thứ là sức mạnh lớn nhất. Hãy giữ gìn hạnh phúc này, mãi mãi. Nói rồi, thân ảnh lão Hồ dần trở nên mờ ảo, như một làn khói mỏng tan vào không khí. Diệp Linh Nhi dụi mắt, không tin vào những gì mình vừa thấy. Lão Hồ đã biến mất. Cô biết, ông không phải là một người bình thường, ông là người đã dẫn lối cho họ trong suốt hành trình hóa giải nghiệp chướng. Sau sự biến mất của lão Hồ, Diệp Linh Nhi và Thương Thiên Dực càng trân trọng hơn những khoảnh khắc họ có được. Họ hiểu rằng hạnh phúc này là kết quả của một hành trình dài đầy đau khổ và thử thách, nhưng cũng là minh chứng cho sức mạnh của tình yêu. Một năm sau, Diệp Linh Nhi và Thương Thiên Dực tổ chức một lễ cưới trang trọng và ấm cúng. Đó không chỉ là một lễ cưới đơn thuần, mà còn là sự kiện đánh dấu sự khởi đầu của một cuộc sống mới, một tình yêu đã vượt qua mọi giới hạn của thời gian và không gian. Diệp Linh Nhi mặc chiếc váy cưới trắng tinh khôi, trên cổ tay cô, vết sẹo hoa mẫu đơn vẫn còn đó, nhạt nhòa, nhưng lại là biểu tượng của tình yêu và sự hy sinh. Thương Thiên Dực nắm chặt tay cô, ánh mắt anh tràn đầy hạnh phúc. Cuối cùng, chúng ta cũng đã tìm thấy nhau, Thương Thiên Dực thì thầm, hôn nhẹ lên trán cô. Anh yêu em, Linh Nhi. Anh sẽ yêu em qua mọi kiếp luân hồi. Diệp Linh Nhi mỉm cười, nước mắt hạnh phúc lăn dài trên má. Em cũng yêu anh, Thiên Dực. Cảm ơn anh vì đã tìm thấy em, và đã cùng em hóa giải tất cả. Họ trao nhau nụ hôn nồng cháy, dưới sự chứng kiến của những người thân yêu, và những bông hoa mẫu đơn nở rộ trong vườn. Nghiệp chướng đã kết thúc, lời nguyền đã được phá vỡ, và một chương mới của hạnh phúc đã bắt đầu. Vài năm sau đó, Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi chào đón hai đứa con đáng yêu, một trai một gái. Cuộc sống của họ tràn ngập tiếng cười và tình yêu. Họ sống một cuộc đời bình yên và hạnh phúc, không còn bị ám ảnh bởi quá khứ. Tuy nhiên, họ không bao giờ quên những bài học đã học được về sức mạnh của tình yêu, sự tha thứ, và sự thật rằng mỗi hành động đều có nghiệp báo. Họ sống một cuộc đời ý nghĩa, dùng quyền lực và tài sản của mình để giúp đỡ những người khó khăn, để xây dựng một thế giới tốt đẹp hơn. Dưới ánh trăng rằm, Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi thường cùng nhau ngồi trong vườn hoa mẫu đơn, kể cho các con nghe những câu chuyện về tình yêu của họ, về sự hy sinh và lòng dũng cảm. Họ không kể về những chi tiết đau khổ của các kiếp trước, mà chỉ kể về hành trình tìm kiếm hạnh phúc, về cách tình yêu đã chiến thắng mọi khó khăn. Mẫu đơn ơi, hoa của lòng son. 7 kiếp luân hồi, nghĩa tình không phai. Hận thù như gió, cuốn đi mây bay. Tìm về chân ái, vạn kiếp không rời. Bài đồng dao cổ xưa lại vang lên trong khu vườn, không còn là lời hát của nỗi đau, mà là khúc ca của hạnh phúc, của tình yêu vĩnh cửu, nối liền quá khứ, hiện tại và tương lai. Hai linh hồn đã vượt qua 7 kiếp luân hồi, cuối cùng cũng đã tìm thấy bến đỗ bình yên và hạnh phúc đích thực của mình. Thời gian trôi đi thật nhanh, đã 10 năm kể từ ngày Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi hóa giải lời nguyền nghiệp chướng. Cuộc sống của họ là một bức tranh viên mãn của hạnh phúc và bình yên. Hai đứa con, Thương Duật và Thương Linh, lớn lên trong tình yêu thương vô bờ bến của cha mẹ, cùng với sự quan tâm ấm áp của lão Hồ, người thỉnh thoảng vẫn xuất hiện như một làn gió thoảng, mang theo những lời chỉ dẫn bí ẩn, rồi lại biến mất không dấu vết. Lão Hồ, trong những lần hiếm hoi đó, luôn nhìn lũ trẻ với ánh mắt đầy thâm ý, như thể ông đang nhìn thấy những hạt mầm của một tương lai tươi sáng, không còn bị vướng bận bởi quá khứ. Thương Duật, cậu con trai cả, thừa hưởng vẻ đẹp sắc sảo và sự thông minh của Thương Thiên Dực, nhưng lại mang trong mình sự ấm áp và lạc quan của Diệp Linh Nhi. Còn Thương Linh, cô con gái út, là một bản sao thu nhỏ của Diệp Linh Nhi,
với đôi mắt to tròn, lanh lợi và một trái tim nhân hậu. Chúng không hề hay biết về những bi kịch trong quá khứ của cha mẹ, mà chỉ lớn lên với những câu chuyện cổ tích về tình yêu vượt thời gian và những bông hoa mẫu đơn tượng trưng cho sự gắn kết vĩnh cửu. Một buổi chiều mùa hạ, khi Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi đang dạo bước trong khu vườn hoa mẫu đơn của biệt thự, ánh nắng vàng óng trải dài trên những cánh hoa rực rỡ, Diệp Linh Nhi bất chợt cảm thấy một cơn nhói nhẹ ở tim. Cô khẽ nhíu mày, đưa tay lên ngực. 10 năm rồi, cơn đau này đã không còn xuất hiện. Thương Thiên Dực lập tức nhận ra. Anh lo lắng nắm lấy tay cô. Linh Nhi, em sao vậy? Có phải bệnh cũ tái phát không? Nỗi sợ hãi thoáng qua trong mắt anh. Diệp Linh Nhi lắc đầu, trấn an anh. Không phải bệnh cũ, Thiên Dực, chỉ là một cảm giác rất lạ. Em thấy một hình ảnh thoáng qua trong đầu, hình ảnh một ngôi đền đổ nát và những linh hồn bị mắc kẹt. Cô nhắm mắt lại, cố gắng nắm bắt mảnh ký ức vụt qua. Em thấy những linh hồn đau khổ, hình như là của trưởng lão Trần và trưởng lão Gia. Thương Thiên Dực siết chặt tay cô. Dù đã tha thứ cho chúng, nhưng anh vẫn không thể quên những tội ác mà chúng đã gây ra. Có lẽ là tàn dư của lời nguyền, anh suy đoán. Đúng lúc đó, Thương Duật và Thương Linh chạy đến, mang theo một quả bóng. Mẹ ơi, bố ơi, chơi với chúng con đi, Thương Linh reo lên. Thương Duật, với vẻ mặt trầm tư hơn, nhìn thấy ánh mắt lo lắng của cha mẹ. Bố mẹ có chuyện gì sao? Diệp Linh Nhi nhìn con, một cảm giác lạ lùng dâng lên trong lòng. Cô khẽ mỉm cười. Không có gì đâu con, chỉ là mẹ hơi mệt một chút. Đêm đó, Diệp Linh Nhi có một giấc mơ kỳ lạ. Cô thấy mình quay trở lại nơi khởi nguyên, nhưng ngôi đền giờ đây không còn linh thiêng như trước, mà bao phủ bởi một thứ năng lượng u ám. Trong đó, cô nhìn thấy hai linh hồn mờ ảo, đang bị xiềng xích bởi những sợi xích vô hình, quằn quại trong đau khổ. Đó chính là linh hồn của trưởng lão Trần và trưởng lão Gia. Chúng không thể siêu thoát, bị mắc kẹt trong vòng luân hồi của sự hận thù và nghiệp báo. Diệp Linh Nhi giật mình tỉnh dậy, mồ hôi lạnh toát ra. Cô vội vàng lay Thương Thiên Dực. Thiên Dực, em đã thấy chúng. Linh hồn của trưởng lão Trần và trưởng lão Gia vẫn đang bị mắc kẹt. Chúng không thể siêu thoát. Thương Thiên Dực cũng bàng hoàng. Anh nhớ lại lời lão Hồ nói, lời nguyền chỉ được hóa giải khi có sự tha thứ trọn vẹn. Dù họ đã tha thứ cho kẻ thù, nhưng có lẽ linh hồn của trưởng lão Trần và trưởng lão Gia vẫn chưa tìm thấy sự an bài. Sáng hôm sau, Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi quyết định quay trở lại nơi khởi nguyên, lần này là để thực hiện một việc khác, cầu nguyện cho sự siêu thoát của trưởng lão Trần và trưởng lão Gia. Họ biết rằng việc này không dễ dàng và có thể đối mặt với những nguy hiểm mới. Nhưng họ tin rằng, để hoàn toàn phá bỏ mọi dấu vết của nghiệp chướng, họ cần phải giúp đỡ những linh hồn đã từng gây ra đau khổ cho mình. Khi họ đến nơi khởi nguyên, ngôi đền vẫn tĩnh lặng và uy nghiêm, nhưng Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi đều cảm nhận được một luồng năng lượng tiêu cực tỏa ra từ bên trong. Bước vào ngôi đền, họ nhìn thấy hai vệt sáng mờ ảo đang quằn quại trên bàn thờ đá, chính là linh hồn của trưởng lão Trần và trưởng lão Gia. Chúng không có hình hài rõ ràng, chỉ là những luồng khí đen xen lẫn những tiếng rên rỉ đau khổ. Chúng ta phải giúp chúng, Diệp Linh Nhi nói, ánh mắt cô đầy xót xa. Dù chúng đã gây ra tội ác, nhưng giờ đây chúng cũng đang phải chịu đựng nỗi đau. Thương Thiên Dực gật đầu. Anh nắm chặt tay Diệp Linh Nhi. Chúng ta hãy cùng nhau. Hãy để tình yêu và sự tha thứ của chúng ta giúp chúng tìm thấy sự an nghỉ. Họ cùng nhau quỳ xuống trước bàn thờ đá, hai tay nắm chặt. Diệp Linh Nhi bắt đầu niệm những lời chú đã học được từ lão Hồ, những lời chú về sự tha thứ và siêu thoát. Thương Thiên Dực cũng nhắm mắt lại, tập trung vào việc gửi đi những suy nghĩ tích cực, mong muốn những linh hồn kia được giải thoát. Khi họ niệm chú, luồng năng lượng từ bàn thờ đá lại bùng lên, nhưng lần này không phải là ánh sáng rực rỡ như trước, mà là một luồng sáng dịu nhẹ, màu vàng ấm áp. Luồng sáng đó bao trùm lấy hai vệt đen đang quằn quại. Ban đầu, những vệt đen chống cự, chúng gào thét trong đau khổ và hận thù. Nhưng dần dần,
Dưới sức mạnh của lời chú và tình yêu thương, chúng bắt đầu dịu lại. Tiếng rên rỉ yếu dần và những vệt đen cũng bắt đầu nhạt nhòa đi. Cuối cùng, hai vệt đen hoàn toàn biến mất, thay vào đó là hai luồng sáng nhỏ, bay lên không trung rồi tan vào hư vô. Một cảm giác nhẹ nhõm lan tỏa khắp ngôi đền. Diệp Linh Nhi và Thương Thiên Dực mở mắt, nhìn nhau. Nụ cười bình yên nở trên môi họ. Họ biết rằng mọi thứ đã thực sự kết thúc. Những linh hồn tội lỗi cuối cùng cũng đã tìm thấy sự an nghỉ và nghiệp chướng của họ đã được hóa giải một cách trọn vẹn. Khi trở về nhà, Diệp Linh Nhi cảm thấy một sự bình yên sâu sắc hơn bao giờ hết. Cơn nhói nhẹ ở tim đã biến mất hoàn toàn. Cô biết rằng vết sẹo của thời gian, những dấu vết của quá khứ đau khổ, giờ đây đã được chữa lành hoàn toàn. Tình yêu của họ không chỉ vượt qua thử thách của 7 kiếp luân hồi, mà còn lan tỏa để chữa lành cả những vết thương của kẻ thù. Nhiều năm sau đó, khi Thương Duật và Thương Linh lớn lên, họ được cha mẹ kể cho nghe những câu chuyện về tình yêu, lòng dũng cảm và sự tha thứ. Họ không được kể chi tiết về nỗi đau hay hận thù, mà chỉ về cách tình yêu có thể chiến thắng mọi thứ. Cả Thương Duật và Thương Linh đều có một vết sẹo nhỏ, hình hoa mẫu đơn trên cổ tay, giống hệt vết sẹo của Diệp Linh Nhi. Đó không phải là dấu hiệu của nghiệp chướng hay đau khổ, mà là biểu tượng của tình yêu vĩnh cửu, của sự gắn kết xuyên suốt các thế hệ. Thương Thiên Dực và Diệp Linh Nhi sống một cuộc đời trọn vẹn, hạnh phúc và ý nghĩa. Họ đã chứng minh rằng, dù cho quá khứ có bi kịch đến đâu, dù cho nghiệp chướng có nặng nề đến mấy, thì tình yêu và sự tha thứ chân chính vẫn luôn là sức mạnh lớn nhất, có thể hàn gắn mọi vết thương và dẫn lối đến hạnh phúc đích thực. Câu chuyện của họ trở thành một huyền thoại trong gia tộc Thương, một minh chứng cho sức mạnh của tình yêu vượt thời gian và định mệnh. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn thấy hay hãy cho Nhím một like, đăng ký kênh và bật thông báo để nhận những video mới hay nữa nhé. Chúc các bạn vui vẻ.